Xin chào, giúp tôi lấy cái này. Là cái này phải không, thưa ngài? Cửa hàng chúng tôi là thương hiệu quốc tế nổi tiếng, cái rẻ nhất cũng phải hơn 10 vạn. Anh có khả năng mua nổi sao? Anh dùng bàn tay bẩn thỉu của anh làm bẩn nó rồi. Chúng tôi bán kiểu gì đây? Cô nghĩ tôi mua không nổi sao? Chẳng phải sao? Nhìn anh không giống người mua nổi. Còn nữa, đến lúc chúng tôi mang đến cho anh xem, anh lên mạng tìm hàng giả, lừa gạt mấy cô gái trẻ. Cô có phải quá coi trọng ngoại hình rồi không? Nhân viên phục vụ, mang dây chuyền mẫu mới nhất trong cửa hàng ra đây. Trần thiếu, ngài đến rồi ạ. Cửa hàng chúng tôi vừa về một lô hàng mới, tôi sẽ lấy cho ngài ngay. Đều là khách hàng, sao lại nhiệt tình với hắn ta như vậy? Khách hàng cũng phải phân cấp bậc. Loại người nghèo kiết xác như anh, đừng có lãng phí thời gian của chúng tôi nữa. Kiểu Anh, mau đuổi hắn ta ra ngoài cho tôi, đừng làm ảnh hưởng đến tâm trạng của Trần thiếu. Đây chẳng phải là con trai của tên con rể ngốc nhà họ Diệp. Vương Vũ Huyên, chị họ của Vương Phi Huyên. Diệp Phàm sao? Anh chưa mất ở ngoài sao? Vũ Huyên, sao cô lại quen biết loại người này? Trần thiếu không biết đấy thôi. Đây chính là con trai của tên con rể ngốc nhà họ Diệp, Lâm Hải. Trò cười của cả Vân Thành. Còn tưởng anh ta lớn lên cũng là một tên ngốc. Không ngờ sau đó lại biến mất 10 năm. Tôi còn tưởng anh ta mất ở ngoài rồi. Thì ra anh chính là con trai của tên con rể ngốc nổi tiếng. Khó trách lại nghèo nàn thế này. Tôi nghe nói năm đó mẹ anh, Diệp Ngọc Thục, Trần Mộ, thiếu gia Trần gia, cũng là mỹ nhân số 1 Vân Thành. Biết bao người muốn được gần gũi, sao lại cứ ở bên một tên ngốc hơn 20 năm trời? Đúng là phí của trời. Diệp Phàm, anh định mua nhẫn đi tìm đứa em họ xui xẻo của tôi, Vương Phi Huyên đấy sao? Vương Phi Huyên là mỹ nhân số 1 Vân Thành. Nghe nói Dương thiếu cũng muốn có được cô ấy. Tên vô dụng này có quan hệ gì với Vương Phi Huyên? Chẳng phải năm xưa hai ông giả định sẵn hôn ước sao? Tên vô dụng này và Vương Phi Huyên là thanh mai trúc mã. Cái gì? Thằng nhãi này dám là vị hôn phu của Vương Phi Huyên? Đồ bỏ đi. Cậu là hạng gì mà tranh giành đàn bà với Dương thiếu? Dương gia chính là thế gia nhất lưu ở Vân Thành. Đúng là không biết điều. Liên quan gì đến anh? Cái mà tôi vừa nói tôi không cần nữa. Lấy chiếc nhẫn đắt nhất của cửa hàng ra cho tôi. Anh có biết chiếc nhẫn đắt nhất ở đây là bao nhiêu tiền không? Cái rẻ nhất anh còn không mua nổi, anh còn bày đặt mua cái đắt nhất. Bớt đi, đừng có ở đây làm mất thời gian của tôi nữa. Em gái tôi thật đáng thương. Anh nói Dương thiếu theo đuổi cô ấy nhiều lần như vậy, đều bị cô ấy từ chối, nói là đợi anh về. Nếu đi theo loại phế vật như anh, cả đời này coi như hỏng bét. Con trai của một tên ở rể ngu ngốc muốn đấu với tôi sao? Muốn hơn tôi? Cậu hạng gì? Tiền ăn một bữa của tôi bằng mấy tháng lương của cậu. Cậu lấy gì mà đấu với tôi? Đã nói là con trai của tên ở rể ngu ngốc, biết đâu trong gen đã mang sẵn gen của kẻ ngốc. Trần thiếu, ngài đừng chấp loại rác rưởi không ra gì này. Loại người như chúng nó, ngoài khoác lác còn có bản lĩnh gì? Lấy chiếc nhẫn đắt nhất ra cho tôi, nếu không cô sẽ hối hận. Khiến tôi hối hận? Khẩu khí của anh cũng lớn đấy. Tôi không lấy đấy. Anh làm gì được tôi? Đồ bỏ đi. Trước mặt bản thiếu gia này, anh có tư cách gì mà ngông cuồng, còn dám dọa người ta? Tôi muốn xem cậu làm thế nào để người ta hối hận. Được, vậy thì đừng trách tôi không khách khí. Cửa hàng này của các người tôi mua. Đồ trong tiệm tất cả đều là của tôi. Đồ bỏ đi. Tôi nói anh đúng là có gen của kẻ ngốc. Vừa bị kích động liền hóa ngu. Đồ ngốc vẫn là đồ ngốc. Cậu không hỏi xem cậu muốn mua cửa hàng này cần bao nhiêu tiền sao? Nào, cô nói cho hắn ta biết đi, để hắn ta tỉnh táo lại. Đây là cửa hàng của thương hiệu nổi tiếng quốc tế. Tất cả mọi thứ ít nhất 5 tỷ. Đồ ngốc, nghe rõ chưa? Còn mua cửa hàng, anh cũng tè ra mà soi, xem mình có năng lực đó không. Cô đang nói chuyện đấy sao?
Tôi cứ tưởng ai đang đánh rắm. Anh dám sỉ nhục tôi. Đồ bỏ đi. Anh dám sỉ nhục bạn gái tôi. Mau quỳ xuống xin lỗi. Anh còn dám đắc tội với Trần Thiếu. Đúng là không biết điều. Anh mau xin lỗi ngay. Nếu không tôi gọi bảo vệ đấy. Ép anh xuống đất, đánh cho một trận. Đồ ngốc. Nghe rõ chưa? Còn không mau quỳ xuống cho tôi. Tốt nhất là tự tát mình 10 cái thật mạnh. Nếu không thì tôi không tha cho anh đâu. Sao càng lúc càng hôi thế này? Thật vô lý. Trần thiếu gia, anh phải làm chủ cho tôi. Đồ ngu. Tôi cho anh thêm một cơ hội nữa. Mau quỳ xuống xin lỗi. Bằng không, xé nát miệng anh, đánh gãy chân anh, khiến anh thành phế vật. Bỏ ra khỏi trung tâm thương mại này. Bảo vệ, bắt tên này lại, đánh cho hắn một trận, để Trần thiếu gia hả giận. Ai dám gây sự ở đây? Quản lý, chính là tên này. Hắn dám đắc tội với Trần thiếu gia. Tôi đang bảo bảo vệ dạy dỗ hắn. Quản lý phải không? Vâng. Chuyện hôm nay, nếu cô không cho tôi một lời giải thích thỏa đáng, lần sau sẽ không đến nữa. Trần thiếu gia cứ yên tâm, tôi nhất định sẽ làm ngài hài lòng. Anh là cái thá gì? Dám gây rối ở đây? Có phải chán sống rồi không? Tôi khuyên anh mau xin lỗi Trần thiếu gia đi. Cầu xin Trần thiếu gia tha thứ. Bảo tôi quỳ xuống. Các người cũng xứng sao? Mồm con cứng lắm. Sự kiên nhẫn của tôi có hạn. Hôm nay nếu anh không quỳ, có tin hay không, tôi sẽ sai người đánh gãy chân chó của anh, cũng phải bắt anh quỳ xuống. Khoan đã. Hai người nghĩ kỹ đi. Cửa hàng này sắp đổi chủ rồi. Nếu hai người ra tay bây giờ, tôi sẽ mua lại cửa hàng này. Người đầu tiên bị sa thải chính là hai người. Mua lại cửa hàng của tôi. Chàng trai trẻ, cậu lấy đâu ra dũng khí lớn như vậy để nói những lời này? Tôi có thực lực này, tự nhiên sẽ có dũng khí này. Đồ ngốc vẫn là đồ ngốc. Đến bây giờ vẫn còn cứng miệng, muốn mua lại cửa hàng của tôi. Cậu có năng lực đó không? Bà cứ nói là bán hay không đi. Quản lý, cửa hàng của bà có giá trị 5 tỷ. Bà cứ đồng ý bán cho cậu ta đi, xem cậu ta có thể đưa ra được số tiền này không. Nếu không đưa ra được, tôi đề nghị lột sạch đầu cậu ta, treo ở trung tâm thương mại, để cậu ta ở Vân Thành mãi mãi không ngẩng đầu lên làm người được. Được. Chủ ý này hay đấy. Để cậu ta biết cái gì gọi là đừng tự tìm đường mất thì sẽ không tiêu đời. Được rồi, chỉ cần cậu đưa ra được 5 tỷ, cửa hàng của tôi sẽ bán cho cậu. Chúng ta cũng đánh cược một phen. Nếu tôi đưa ra được thứ này, anh sẽ vừa quỳ vừa tự tát vào mồm mình, vừa chửi mình là đồ ngu. Được. Nếu anh không mua nổi thì sao? Nếu tôi không mua nổi, tùy các người xử trí. Tốt, tôi đáp ứng anh. Xem hôm nay ta xử anh thế nào. Vậy thì mau lấy ra đi. Tôi đã không đợi được nữa, để làm nhục tên phế vật này. Trong thẻ này có 5 tỷ. Quạch đi. Thẻ đen Chí Tôn. Cái này. Cái gì? Thằng nhãi này sao lại có thẻ đen Chí Tôn của Long Đằng tập đoàn? Thẻ đen Chí Tôn này, nghe nói hạn mức cao nhất là 5 tỷ. Hơn nữa chỉ có 3 cái. Hiện tại chưa nghe nói người ngoài Long Đằng tập đoàn sở hữu. Tôi biết rồi. Cái thẻ này hoặc là giả, hoặc là tên phế vật này ăn trộm. Thẻ đen Chí Tôn này nhất định là giả. Đoán thằng nhãi này cũng không có gan trộm thẻ đen Chí Tôn của Long Đằng tập đoàn. Có lý. Tôi đã nói tên phế vật này sao dám mạnh miệng nói mình có thể mua cả cái tiệm này. Hóa ra lấy một cái thẻ giả ra lừa chúng ta. Tôi nói, anh có phải nghĩ rằng lấy ra một cái thẻ đen Chí Tôn giả là có thể dọa được chúng tôi? Khỉ gió. Có phải tưởng chúng tôi chưa thấy việc đời dễ lừa như vậy sao? Tôi thấy các người thật buồn cười. Thẻ còn chưa quẹt, chắc chắn nó là giả rồi. Anh thật đúng là đá trong hầm cầu, vừa thối vừa cứng. Quản lý, nào, quẹt thẻ cho hắn. Tôi muốn xem cái thẻ giả này
Có thể quẹt ra 5 tỷ không? Quẹt. Quẹt. Quẹt ra rồi. Thật sự có 5 tỷ. Quẹt ra được rồi. Đúng vậy, cô xem. Đây. Được rồi chứ. Thẻ cũng đã quẹt. Tiền cũng đã vào tài khoản. Cái kiệm này bây giờ là của tôi. Nhất định là anh ăn trộm. Được lắm. Anh dám trộm thẻ đen chí tôn của Long Đằng tập đoàn. Anh tiêu đời chắc rồi. Tên phế vật này, gan anh thật lớn. Dám trộm thẻ đen của Long Đằng tập đoàn. Trần Thiếu, mau gọi điện báo cảnh sát. Lần này không cần chúng ta ra tay. Tên phế vật này sẽ mất không có chỗ chôn. Thẻ này không phải tôi trộm, là Long Giao Vân tiểu thư tặng. Nếu các người không tin, tôi gọi điện thoại cho cô ấy đến đây. Đúng là càng nói càng vô lý. Còn Long đại tiểu thư tặng nữa chứ. Long đại tiểu thư thân phận gì? Anh thân phận gì? Cô ấy quen biết anh sao? Được, anh gọi cho cô ta. Tôi xem anh có thể mời cô ta đến không. Tôi ở Thiên Lam Châu Bảo. Bọn họ nói rằng tấm thẻ đen đó là do tôi ăn trộm. Cô lại đây một chuyến. 5 phút. Tôi chỉ cho anh 5 phút. Tôi muốn xem thử có thể mời được Long tiểu thư đến đây không? Trần Thiếu, anh không thực sự nghĩ rằng hắn ta có thể mời được Long tiểu thư đến đây chứ? Tôi thấy hắn ta chỉ đang câu giờ để lấy lòng. Tốt nhất bây giờ hãy bắt hắn ta lại. Các người còn đứng ngây ra đó làm gì? Bắt lấy. Đợi đã. Tiền tôi đã trả rồi. Cửa hàng này bây giờ là của tôi. Cô không phải là quản lý, tôi mới là quản lý, nên bắt cô lại mới đúng. Sắp mất đến nơi rồi mà còn giả vờ sao? Ngậm miệng lại. Cô cũng bị sa thải rồi. Cút. Anh có tư cách gì mà sa thải tôi? Tôi thấy anh nghèo đến phát điên rồi. Các người đang vội đi đầu thai sao? Long tiểu thư, chào cô, tôi là Trần Mộ của Trần Thị tập đoàn. Diệp Thần Y, vừa rồi là ai nghi ngờ tấm thẻ đen chí tôn của ngài là đồ ăn trộm? Chính là bọn họ. Thẻ đen chí tôn của Diệp Thần Y là do chính tay tôi tặng cho cậu ấy. Có vấn đề gì không? Các người dám nghi ngờ Long Thiên tiểu thư, tấm thẻ đen đó thật sự là cô tặng cho hắn ta sao? Hắn ta chỉ là con trai của tên phế vật nhà họ Diệp, thân phận hèn mọn. Cô là Long tổng cơ mà. Đúng vậy, chắc chắn là bị tên phế vật đó lừa rồi. Cô đừng có mắc lừa hắn ta. Cô là cái thá gì mà dám nghi ngờ thần y? Chán sống. Thần y? Không thể nào. Sao hắn ta lại có bản lĩnh này chứ? Dám bất kính với thần y nữa. Cẩn thận, ta không khách khí với người đâu. Thôi được rồi, bây giờ mọi chuyện đã rõ ràng. Còn nữa, chúng ta đã nói trước rồi. Nếu tôi mua được cửa hàng này, anh phải quỳ xuống, vừa tát vào miệng mình, vừa tự mắng mình. Đồ đại ngốc. Quỳ xuống cho ta. Anh đừng có quá kiêu ngạo. Tôi là thiếu gia của Trần Thị tập đoàn đấy. Anh dựa vào cái gì mà bắt tôi quỳ xuống? Diệp Thần Y bảo anh quỳ xuống thì anh phải quỳ xuống cho tôi. Nếu không, Trần gia các người cũng không cần phải tồn tại nữa. Hãy để Trần Thị tập đoàn hoàn toàn sụp đổ đi. Long tiểu thư tha mạng, tôi sẽ lập tức dập đầu xin lỗi cậu ấy. Trần gia nho nhỏ cũng dám kiêu ngạo như vậy. Diệp Thần Y, anh muốn xử lý hắn ta thế nào? Vừa rồi anh vanh váo bao nhiêu, bây giờ lại ngu ngốc bấy nhiêu. Long tiểu thư, hãy để nhà hắn ta biến mất đi. Trong vòng 1 ngày, Trần gia sẽ hoàn toàn phá sản, cút khỏi Vân Thành hoàn toàn. Còn quản lý, cô mở cửa làm ăn, ai vào đây cũng là khách. Mắt chó coi thường người khác. Tôi thấy cái tiệm này không đáng giá 5 tỷ. Vậy đi, tôi cho cô 2 lựa chọn. Thứ nhất, tôi bỏ ra 500 triệu mua lại tiệm của cô. Thứ hai, cho cô vào danh sách đen thương giới, khiến cô hoàn toàn mất đường làm ăn. Không, Thần Y, tôi sai rồi. Cái đó, ngài rủ lòng thương. Tiệm của tôi 500 triệu có phải là quá ít không?
Vậy thì cho vào danh sách đen đi. Không, 500 triệu thì 500 triệu, miễn là không cắt đứt đường sống của tôi. Cô, cút ngay cho ta. Từ hôm nay trở đi, cô chính là quản lý ở đây. Cô lấy cho tôi chiếc nhẫn kim cương tốt nhất trong tiệm. Dạ thưa Diệp tiên sinh, tôi đi lấy ngay. Tôi thật sự ghen tị với Vương Phi Huyên. Giá mà có ngày có một người đàn ông cầm một chiếc nhẫn kim cương lớn như vậy cầu hôn tôi thì tốt biết mấy. Long tiểu thư, cô là con gái của Long tổng. Người theo đuổi cô không đến một đại đội cũng phải một trung đội chứ. Những người đó toàn là đồ bỏ đi, sao có thể lọt vào mắt xanh của Long Giao Vân tôi được chứ. Vậy tôi chúc anh cầu hôn thuận lợi. Vậy tôi đi nhé. Ngọc Thục, bao nhiêu năm qua em đã vất vả rồi. Anh đảm bảo từ nay về sau sẽ không để em phải chịu bất kỳ ấm ức nào nữa. Lão công, thật ra lần này anh có thể bình phục. Em thật sự rất vui. Tiểu Phàm cũng đã trở về bên em rồi. Đối với em mà nói, điều này đã coi như là khổ tận cam lai. Em đã rất mãn nguyện rồi. Em không có yêu cầu gì khác. Chỉ mong gia đình ba người chúng ta đều được bình an. Yên tâm đi, sẽ không có chuyện như vậy xảy ra nữa. Lão công, anh đói chưa? Đói rồi. Em làm đồ ăn ngon cho anh nhé. Được. Đợi nhé. Alo, tôi là Lâm Hải. Đại thiếu gia, thật sự là cậu sao? Lão nô đợi cuộc gọi này đã hơn 20 năm rồi. Bây giờ tôi muốn nắm lại Lâm gia. Đại thiếu gia yên tâm, lão nô vẫn luôn chờ đợi ngày này. Tôi sẽ sắp xếp ngay. Tốt, ngươi mau chuẩn bị một phần lễ vật hậu hĩnh gửi đến Vân Thành. Ta muốn đi cầu hôn cho con trai. Vâng, đã nhận. Dương công tử hôm nay đến nhà cầu hôn. Vương Khởi Uy, ba của Vương Phi Huyên. Đối với Vương gia mà nói, đây là cơ hội trỗi dậy tuyệt vời. Con phải nắm bắt cho tốt. Cha, con đã nói rồi. Vương Phi Huyên, tiểu thư Vương gia. Ngoài Tiểu Phàm ca ca, con sẽ không gả cho ai khác. Con trai của một tên ngốc, hắn ta có gì tốt? Hơn nữa, hắn ta đã mất tích 10 năm rồi. Vân Tú Đỗ, mẹ của Vương Phi Huyên, ai mà biết hắn ta còn sống hay không? Mẹ nói cho con biết, tuổi xuân con gái chỉ có vài năm, bỏ lỡ rồi thì đừng hối tiếc. Cho dù Diệp Phàm có trở về, ta cũng không cho phép con gả cho hắn. Con trai của một tên ngốc, không xứng với con gái của ta. Tiểu Huyên, Phàm ca ca, anh đã về rồi. Cuối cùng cũng trở về. Nhớ anh nhiều lắm. Anh cũng nhớ em nhiều lắm. Đúng là vô phép tắc. Thúc thúc, xin người bớt giận. Hôm nay cháu đến đây là để cầu hôn. Đây là quà cháu mang đến cho hai bác. Rượu này là rượu Mao Đài 20 năm. Còn trà này cũng là trà 100 năm. Cầm đồ của cậu đi đi, mang về cho cha ngốc của cậu. Cha, sao cha lại nói như vậy? Đây là tấm lòng của Phàm ca ca. Ai cần tấm lòng của hắn ta chỉ bằng hắn ta mà cũng muốn cưới con gái ta. Ta nói cho cậu biết, Tiểu Huyên nhà ta là đệ nhất mỹ nhân Vân Thành. Những kẻ muốn cưới con bé nhiều vô số kể. Chỉ với một đứa con trai của tên ngốc như cậu, có xếp hàng đến bao giờ cũng không đến lượt cậu. Cậu không có tư cách cưới con gái ta. Hôm nay Dương công tử sẽ đến nhà ta cầu hôn. Đừng ở đây làm phiền nữa. Cầm đồ của cậu rồi cút đi cho ta. Thúc thúc,
Bá mẫu, cháu và Tiểu Huyên đã đính hôn từ trước rồi. Hơn nữa, chúng cháu bây giờ đã đến tuổi kết hôn rồi. Hai bác, đây là muốn nuốt lời sao? Hôn sự của hai đứa chúng ta vốn chưa đồng ý. Ông cụ năm đó cũng thật là... Dù sao thì bây giờ hai ông cụ đều không còn nữa. Vậy hôn sự của Tiểu Huyên là do chúng ta quyết định. Nếu con gái ta mà gả cho con trai của một tên ngốc thì Vương gia ta sẽ trở thành trò cười lớn nhất Văn Thành. Hôn sự của hai đứa bây giờ hủy bỏ. Cha quá đáng lắm. Con và Phàm ca ca là thanh mai trúc mã. Ngoài anh ấy ra, con sẽ không gả cho ai khác. Ngoài Tiểu Huyên, anh không cần ai khác. Nói cưới là cưới được sao? Cậu có gì mà đòi cưới? Ta nói cho cậu biết, những kẻ theo đuổi Tiểu Huyên nhà ta ở Vân Thành ít nhất cũng là công tử có gia sản cả tỷ. Cậu chỉ với chút trà với rượu vớ vẩn mà cũng muốn cưới Tiểu Huyên nhà ta. Cậu cũng xứng sao? Cậu xứng sao? Con không cần Phàm ca ca phải có gì cả. Chỉ cần anh ấy có một trái tim yêu con là được rồi. Cầm miệng lại đi, nhìn cái dáng vẻ của con kia. Ta nói cho con biết, thời buổi này có tiền mới có tư cách nói chuyện tình cảm. Không có tiền, con lấy gì ra mà nói chuyện tình cảm hả? Không nói đến công tử Dương, mà ngay cả những công tử đến hỏi cưới trước đây, sinh lễ cũng đều lên đến chục triệu. Chú, vậy con hỏi chú, rốt cuộc con phải bỏ ra bao nhiêu tiền mới có thể cưới được Tiểu Huyên? 1 tỷ. Không có 1 tỷ thì đừng hòng cưới con gái tôi. Ba biết rõ Tiểu Phàm ca không thể nào lấy ra được số tiền đó. Ba làm vậy chẳng phải là cố tình làm khó anh ấy sao? Ba chính là muốn làm khó nó. Ba muốn cho nó biết khó mà lui. 1 tỷ nhiều lắm sao? Nếu để cho các công tử khác biết, chỉ cần 1 tỷ sính lễ, họ chẳng phải sẽ tranh nhau chen lấn đến hỏi cưới sao? Không phải đâu chú. Chú làm vậy là đang bán con gái, chứ không phải đang gả con gái. Hơn nữa, sính lễ bây giờ đã vô lý đến vậy rồi sao? Ai bán con gái? Tôi nói cho cậu biết, cậu đưa được thì đưa, không đưa được thì cút ngay cho tôi. Cậu không đưa được, tự nhiên sẽ có người đưa được. Công tử Dương sắp đến rồi, đừng có đứng đây chắn đường. Không hay ho đâu, cút nhanh đi. Số sính lễ 1 tỷ này tôi đưa. Công tử Dương đến rồi, mời ngồi. Mời. Bá phụ, hôm nay con Dương Tiêu, công tử Dương gia đặc biệt đến đây để cầu hôn Tiểu Huyên. Tốt. Bá phụ, đây là biệt thự Bàn Vân Sơn Trang, trị giá 30 triệu. Đây là ngọc bích đế vương thượng hạng, chế tác thành ngọc như ý, trị giá 15 triệu. Đây là vòng cổ kim cương do bậc thầy thiết kế nổi tiếng thế giới đích thân thiết kế, Mãn Thiên Tinh Thần, trị giá 10 triệu. Ngoài những thứ này ra, còn có số sính lễ 1 tỷ mà bá phụ vừa đề cập. Chỉ cần bá phụ đồng ý giao Tiểu Huyên cho con thì những thứ này đều là của bá phụ. Công tử Dương, cậu thật là hào phóng. Tiểu Huyên mà lấy được cậu thì đúng là phúc phận của con bé. Đúng. Được, tôi đồng ý. Chỉ là có con cóc ghẻ muốn ăn thịt thiên nga, cứ bám giết ở đây không chịu đi. Thằng nhóc, tao cho mày 3 giây biến khỏi tầm mắt của tao. Nếu không, tao sẽ đánh gãy chân mày. Tôi và Tiểu Huyên đã có hôn ước. Người nên cút là anh. Một thằng nhóc nghèo kết xác mà 1 tỷ sính lễ cũng không lo nổi, cũng đòi cưới Tiểu Huyên. Trước khi tao nổi giận thì cút ngay cho tao. Ai nói với anh là tôi không đưa ra được? Chỉ là tôi cảm thấy Tiểu Huyên trong lòng tôi là vô giá, không nên nói chuyện bằng tiền bạc. Ngươi đang sỉ nhục cô ấy. Ngươi nói hay như hát, vẫn không lấy ra được sao? Nếu ngươi không cút thì đừng trách ta vô lễ. Người đâu? Đánh tên nhóc này ra ngoài cho ta. Tiểu Phàm ca ca. Không sao, chỉ 2 tên rác rưởi này không làm anh bị thương được. Em tránh ra một chút, đừng để bị thương. Cậu thật là khoác lác. 2 vị này vừa nhìn là cao thủ nhất đẳng, cậu còn không mau quỳ xuống
Cầu xin Dương công tử tự mình cút ra ngoài, khỏi phải chịu đau đớn. Bá phụ nói không sai, hai tên vệ sĩ của ta đều là cao thủ. Nếu ngươi không muốn bị đánh thì ngoan ngoãn quỳ xuống cầu xin, sau đó tự mình cút đi, đừng quấy rầy Tiểu Huyên ở đây. Ngươi nói lắm lời quá. Muốn đánh thì mau đánh. Được. Tên nhóc, ngươi chán sống, vậy thì đừng trách ta. Lên cho ta, đừng nương tay, cẩn thận. Đây là cao thủ nhất đẳng sao? Ta thấy là rác rưởi trong số rác rưởi. Tiểu Phàm ca ca, lợi hại quá. Dương công tử, có phải đến lượt ngươi rồi không? Tên nhóc, ta cảnh cáo ngươi đừng làm loạn. Ta là thiếu gia của Dương gia, thế gia hàng đầu Vân Thành. Nếu ngươi dám động thủ với ta, ta sẽ khiến ngươi không có chỗ đứng ở Vân Thành. Diệp Phàm, cậu muốn làm gì? Cậu thật sự dám động thủ với Dương công tử sao? Nếu Dương gia nổi giận, Diệp gia các ngươi ở Vân Thành sẽ thật sự không còn chỗ đứng nữa. Thì ra là Diệp gia, chỉ là Diệp gia còn con mà cũng dám động thủ với ta. Tin hay không bây giờ? Ngay lập tức ta có thể khiến Diệp gia các ngươi phá sản không? Công tử, cậu còn chưa biết sao? Hắn là con trai của tên ở rể ngu ngốc nhà họ Diệp. Con trai của một tên ở rể ngu ngốc mà cũng dám động thủ với ta. Mau thả ta ra, sau đó ngoan ngoãn hủy hôn ước với Tiểu Huyên. Nếu không, ta sẽ khiến người mất không toàn thây. Diệp Phàm, cậu còn không mau thả ra. Nếu làm Dương công tử bị thương ở Vương gia, đó chính là bất kính với ta. Chuyện hôn sự của ngươi và Tiểu Huyên đừng hòng. Thúc thúc, lúc nãy thúc đòi 1 tỷ tiền sính lễ, Dương tiêu này cho thúc cũng chỉ hơn 1 tỷ. Nếu bây giờ con cho thúc 2 tỷ, thúc có thể đồng ý hôn sự của chúng con không? Cậu nói cái gì? Cậu cho 2 tỷ? Cậu, con trai của một tên ở rể ngu ngốc, cậu cho nổi sao? Giành nữ nhân với ta, cậu chưa có tư cách đó. Cậu có thể lấy ra 2 tỷ. Cậu có 2 tỷ, cậu lấy ra xem nào. Tiểu Phàm ca ca, huynh đừng nói lời khoác lác như vậy. Cho dù huynh không có tiền, muội cũng sẽ gả cho huynh mà. Nếu cậu thật sự có thể đưa ra 200 triệu, ta sẽ để Tiểu Huyên gả cho cậu. Được. Nếu con thật sự đưa ra 200 triệu, chú liền đáp ứng, không nuốt lời, tuyệt đối không nuốt lời. Thẻ này có 4 tỷ 995 triệu. Nếu chú đồng ý hôn sự này, toàn bộ thẻ này cho các người. 5 tỷ. Cậu đừng có đùa ta chứ. Cái này của cậu chẳng lẽ là do ngân hàng Thiên Địa phát hành, có thật không vậy? Chú kiểm tra đi. Muốn lừa gạt ta sao? Ta bây giờ sẽ kiểm tra. Thật sự có 5 tỷ. Điều này không thể nào. Cậu, con của một tên ở rể ngu ngốc, sao có thể có nhiều tiền như vậy? Toàn bộ tài sản nhà họ Diệp các ngươi cộng lại cũng sẽ không vượt quá 1 tỷ. Sao vậy? Bây giờ sự thật bày ra trước mắt rồi. Muốn nuốt lời sao? Nhóc con, cái thẻ này có phải của cậu không vậy? Đây chính là chí tôn hắc thẻ của Long Đằng tập đoàn. Sao lại ở trong tay ngươi? Nói, có phải ngươi ăn trộm không? Tên tiểu tử nhà ngươi lấy thẻ ăn trộm làm lễ vật. Nếu chuyện này bị Long Đằng tập đoàn phát hiện, sẽ liên lụy đến Vương bá phụ đấy. Diệp Phàm, cậu có ý gì hả? Cậu có dụng ý gì? Chúng ta không gả Tiểu Huyên cho cậu, cậu liền hại chúng ta có phải không? Tiểu Huyên, con xem, con nhìn rõ bộ mặt này chưa? Có phải không? Tiểu Huyên, không sao. Bá phụ bá mẫu, Dương gia chúng tôi vẫn luôn hợp tác với Long Đằng tập đoàn. Tôi bây giờ sẽ gọi điện cho Long đại tiểu thư, bảo cô ấy đến đây. Tên tiểu tử nhà ngươi dám ăn trộm chí tôn hắc thẻ của Long Đằng tập đoàn, nộp mạng đi. Tiểu Phàm ca ca, thẻ này không phải thật sự là đồ ăn trộm chứ? Huynh mau trả lại đi. Huynh xem Long đại tiểu thư đến đây, kẻ tiêu đời sẽ là ai? Sắp mất đến nơi rồi mà còn cứng miệng. Cậu cứ chờ đấy.
Long đại tiểu thư, tôi là Dương Tiêu của Dương Thị Tập đoàn. Tôi phát hiện có người ăn trộm thẻ đen Chí Tôn. Tên đó hiện đang ở Vương gia, đã bị chúng tôi khống chế. Cô mau đến đây đi. Long đại tiểu thư nói rồi, cô ấy đang ở gần đây, lập tức sẽ đến. Đến lúc đó, ta xem ngươi còn cứng miệng được không. Dương công tử, lát nữa Long đại tiểu thư đến, cậu phải nói giúp chúng tôi vài lời tốt đẹp nhé. Chúng tôi với tên tiểu tử này không có một chút quan hệ. Chuyện Chí Tôn hắc thẻ kia chúng tôi hoàn toàn không biết. Bá phụ bá mẫu yên tâm, sau này chúng ta chính là người một nhà. Tôi nhất định sẽ nói giúp mọi người vài lời tốt đẹp. Kẻ gây tội chính là tên tiểu tử này, không liên quan đến các người. Vậy thì tốt. Con còn đứng bên cạnh tên nhóc đó làm gì? Một lát nữa Long đại tiểu thư đến, con tưởng con với hắn là một ruột. Con không. Con tin tưởng Tiểu Phàm ca ca, huynh ấy sẽ không trộm đồ. Cô đừng để bị tên nhóc này lừa. Long đại tiểu thư mà trách tội xuống thì sẽ liên lụy đến cô đấy. Mau lại đây. Tôi nói này, Dương đại thiếu gia, cậu chắc chắn tấm thẻ này là do tôi trộm, hay là chúng ta đánh cược một ván? Đánh cược? Cậu lấy gì ra mà đánh cược với tôi? Chúng ta cược rằng lát nữa Long đại tiểu thư đến là sẽ tát vào mặt tôi, hay là tát vào mặt cậu? Nực cười. Một tên trộm cắp như cậu cũng xứng đánh cược với tôi sao? Sao? Không dám sao? Ai nói tôi không dám? Được. Vậy chúng ta cược. Nếu tôi thua, tôi sẽ nghe theo mọi sự sắp xếp của các người. Ngoài ra, chuyện hôn sự của tôi và Tiểu Huyên từ hôm nay coi như hủy bỏ. Nhưng nếu cậu thua, cậu lập tức cút khỏi đây cho tôi. Sau này không được đến quấy rầy Tiểu Huyên nữa. Còn nữa, số sính lễ cậu mang đến, tất cả đều để lại cho bá phụ bá mẫu. Dám không? Tiểu Phàm ca ca, em yên tâm, em là bảo bối của anh, làm sao anh có thể để thua được? Được, tôi đồng ý. Nhưng tôi nói cho cậu biết, tôi nhất định thắng. Từ nay về sau, Tiểu Huyên chỉ là người phụ nữ của riêng tôi. Đừng nói quá lời. Lát nữa thật sự bị tát vào mặt thì đâu đấy? Đồ trộm cắp như cậu lấy đâu ra dũng khí mà dám ở đây mạnh miệng như vậy? Con đúng thật là, ba thật sự không hiểu nổi. Con trai của một tên ở rể ngu ngốc thì có gì tốt mà có thể khiến con một lòng một dạ đi theo hắn như vậy? Dương công tử, biết bao nhiêu người muốn trở thành người phụ nữ của ngài ấy đều không có tư cách. Hôm nay Dương công tử đến cầu hôn, con lại không bằng lòng. Con rốt cuộc là nghĩ như thế nào? Con và Tiểu Phàm ca ca là lưỡng tình tương duyệt, Dương đại thiếu gia có tốt đến đâu con cũng không thèm. Hơn nữa, chuyện phong lưu của Dương đại thiếu gia còn ít sao? Ba muốn con gả cho hắn, con thà mất còn hơn. Đúng là hồ đồ. Một người ưu tú như Dương công tử, có vài người phụ nữ vây quanh là chuyện hết sức bình thường. Con vậy mà dám lấy tính mạng ra uy hiếp. Trong mắt con có ba là ba con nữa không? Tiểu Huyên là người con yêu thương nhất. Con không cho phép bất kỳ ai làm tổn thương nàng. Nếu không phải để mặt ông là cha của nàng, cái tát vừa rồi của ông, tôi thật sự dám chặt tay ông. Cậu thật to gan. Còn muốn chặt tay ta sao? Cậu chẳng phải là con rể nhà họ Vương chúng ta sao? Cậu lại ngông cuồng như vậy. Nếu Tiểu Huyên muốn gả cho cậu, cậu chẳng phải xử hết chúng ta sao? Hắn ta sắp mất đến nơi rồi, cứ để hắn ta vanh váo thêm một chút. Hắn ta bây giờ vanh váo bao nhiêu, một lát nữa sẽ thê thảm bấy nhiêu. Kẻ sắp mất mạng là ngươi. Ta vốn dĩ muốn khiêm tốn một chút, nhưng ba người các ngươi hết lần này tới lần khác khiêu chiến giới hạn của ta. Đừng có dồn ta vào đường cùng. Tôi sợ quá đi mất. Chọc giận ngươi thì sao? Ngươi chẳng phải chỉ giỏi đánh đấm thôi sao? Tập đoàn Long Đằng có nhiều kẻ giỏi đánh đấm lắm. Những người bên cạnh Long đại tiểu thư đều lợi hại hơn mấy tên phế vật này. Ngươi đánh lại được sao? Bây giờ ngoan ngoãn quỳ xuống cầu xin tha thứ đi. Biết đâu ta còn nể mặt Tiểu Huyên mà xin tha cho ngươi, tha cho ngươi khỏi mất mạng. Đúng, Dương công tử nói đúng lắm. Còn không mau quỳ xuống xin Dương công tử tha mạng, kẻo ngươi mất không có chỗ chôn. Dưới gầm trời này, ngoài cha mẹ ta ra, ta chỉ quỳ với một người, nhưng mấy người các ngươi không xứng. Thằng nhóc ngươi thật ngông cuồng. Được,
Đủ ngông. Thằng nhóc ngươi, ta đã cho ngươi cơ hội rồi. Ngươi không biết trân trọng thì chịu thôi. Ta xem ngươi cứng được bao lâu. Ta thấy ngươi đang chán sống. Thằng nhóc, nghe thấy chưa? Long đại tiểu thư nói ngươi chán sống. Long đại tiểu thư, người đến rồi. Chính là tên nhóc này, ăn trộm thẻ đen chí tôn. Cô chính là Long đại tiểu thư. Tên nhóc này lấy thẻ đen ăn trộm được, làm sinh lễ tặng cho tôi. Chúng tôi không dám nhận, nên mới mời cô đến đây. Chuyện này không liên quan gì đến nhà họ Vương chúng tôi. Dương công tử có thể làm chứng. Đúng vậy, tất cả đều do một mình tên nhóc này làm. Long đại tiểu thư, hắn ta dám ăn trộm thẻ đen chí tôn, hoàn toàn không coi cô ra gì. Nhất định phải trừng trị hắn ta. Anh nói muốn trừng trị ai? Đương nhiên là trừng trị hắn ta rồi. Ta cho ngươi thêm một cơ hội nữa. Nói rõ ràng, trừng trị ai? Long đại tiểu thư đừng đánh nữa. Kẻ ăn trộm thẻ đen chí tôn là hắn ta mà. Sao cô còn đánh tôi? Cô đánh nhầm rồi. Đúng vậy, Long đại tiểu thư, nếu không phải Dương công tử phát hiện sớm, tên nhóc này đã tiêu hết tiền trong thẻ đen của cô rồi. Cuối cùng người thiệt hại là cô đó. Nhà họ Vương các người đúng là có mắt như mù. Diệp Thần Y làm con rể nhà họ Vương, đúng là bất ức cho anh ấy. Long đại tiểu thư, cô nói vậy là có ý gì? Diệp Thần Y tài giỏi, cứu mạng cha tôi. Thẻ đen chí tôn của hắn là do chính tay tôi tặng hắn. Hắn tặng các người, vậy mà các người lại không cần. Thật nực cười. Cái gì? Thẻ đó là do cô tặng hắn sao? Không thể nào. Hắn chỉ là con trai của một tên ở rể ngu ngốc. Sao có thể là thần y gì chứ? Láo xược. Ngươi còn dám sỉ nhục Diệp Thần Y, ta sẽ đánh nát miệng ngươi. Long đại tiểu thư, hắn thật sự chỉ là con trai của một tên ở rể ngu ngốc. Trong gen của hắn vốn đã mang sẵn khí chất ngu ngốc, làm sao có thể là thần y gì chứ? Cô đừng để bị hắn lừa. Đúng, Long đại tiểu thư, hắn có bản lĩnh gì? Tôi rõ hơn ai hết. Diệp Thần Y đã cứu cha tôi, hơn nữa còn chữa khỏi hoàn toàn. Ông nói hắn không có bản lĩnh. Ý của các người là bệnh của cha tôi khỏi cũng là giả sao? Tôi không có ý đó. Vậy ý anh là gì? Tôi nói cho các người biết, các người đắc tội với Diệp Thần Y chính là đắc tội với Long Đằng tập đoàn chúng tôi, đặc biệt là Vương gia các người. Thần Y để mắt tới con gái Vương gia các người, đó là vinh hạnh của các người. Vậy mà các người còn dám cố ý gây khó dễ. Ai cho các người lá gan đó? Long đại tiểu thư, tôi thật sự không biết quan hệ giữa hắn và cô. Tôi xin cô, xin đừng làm khó Vương gia chúng tôi. Làm khó hay không là tùy vào ý của Diệp Thần Y. Tiểu Phàm, giúp ta cầu xin Long đại tiểu thư đi. Thúc, chắc chắn là thúc tìm nhầm người rồi. Tôi chỉ là con trai của một tên ở rể ngu ngốc, chẳng có bản lĩnh gì. Tiểu Huyên, con khuyên hắn đi. Cha, vậy chuyện hôn sự của con và Tiểu Phàm ca ca? Đồng ý, ta tuyệt đối đồng ý. Lần này không nuốt lời nữa. Không nuốt lời nữa. Nếu nuốt lời sẽ không mất tử tế. Long tiểu thư, nếu bọn họ đã biết sai rồi, hay là chúng ta đừng nhằm vào Vương gia nữa. Thể diện của Diệp Thần Y ta đương nhiên phải nể. Nếu Diệp Thần Y đã cầu xin cho các người rồi, vậy ta sẽ không truy cứu nữa. Cảm ơn Long đại tiểu thư. Vị Dương đại thiếu này, chúng ta có giao kèo với nhau. Ngươi xem mặt ngươi đã sưng vù lên rồi. Tâm phục khẩu phục chưa? Ngươi đừng có ngông cuồng. Nếu không có Long đại tiểu thư chống lưng, ngươi tính là cái gì? Ngươi còn dám sỉ nhục Diệp Thần Y? Được, ta tuyên bố, từ hôm nay trở đi, Long Đằng tập đoàn và Dương gia chấm dứt hợp tác. Tất cả dừng lại và vĩnh viễn phòng sát nhà họ Dương. Ta muốn xem thử còn ai dám làm ăn với nhà họ Dương. Nhà họ Dương các ngươi cứ chờ mà cút khỏi Vân Thành đi. Long tiểu thư, tôi sai rồi. Xin cô đừng phong sát nhà họ Dương, nếu không nhà họ Dương chúng tôi thật sự tiêu đời rồi. Vừa rồi ngươi không phải rất ngang ngược sao? Bây giờ sao không ngang ngược nữa? Diệp thiếu, tôi sai rồi. Xin cậu nói giúp tôi vài lời.
Tôi lắm mồm. Ngươi đáng mất mạng. Nhưng tại sao ta phải giúp ngươi cầu xin? Ta cho ngươi 3 giây. Cút khỏi mắt ta ngay. Nếu không, ta sẽ bẻ gãy chân ngươi. Dù nhà họ Dương có phá sản, cũng sẽ kéo các ngươi xuống địa ngục cùng. Ai cho nhà họ Dương lá gan, dám bắt nạt con trai ta? Ba, sao ba lại tới đây, Lâm tiên sinh? Vậy đi, tôi xin tự giới thiệu lại bản thân. Ta là Lâm Hải, người thừa kế của Lâm thị nhất tộc Trung Nguyên. Hôm nay tới đây là vì hôn sự của con trai ta, Diệp Phàm. Đây là sính lễ cho nhà họ Vương, tổng giá 3 tỷ. Còn đây là quà ta tặng cho con dâu tương lai, Tiểu Huyên. Nếu Tiểu Huyên có thể trở thành con dâu của Lâm Hải ta, vậy thì con sẽ là tổng giám đốc của tập đoàn Thượng Lâm, trị giá 100 tỷ. Lâm gia chủ, không ngờ ngài lại là người thừa kế của Lâm thị nhất tộc Trung Nguyên. Lâm thị nhất tộc ở Trung Nguyên là một gia tộc giàu có, giá trị thị trường đã vượt quá 5.000 tỷ rồi. Long Đằng tập đoàn chúng tôi cũng chỉ gần 1.000 tỷ mà thôi. Đúng vậy, 20 năm trước, ta đã gặp mẹ của Tiểu Phàm. Khi đó ta đã biết nhà họ Lâm không đồng ý cho ta cưới Ngọc Thục. Vì vậy ta đã giấu thân phận, cùng Ngọc Thục gây dựng cơ nghiệp của nhà họ Diệp. Sau đó xảy ra chuyện mê man 20 năm. Ba, những gì ba nói đều là sự thật sao? Giờ tôi rất hối hận. Năm đó, đáng lẽ nên nói cho mẹ con biết sớm hơn thân phận thật sự của ta. Nếu không, mẹ con đã không phải chịu nhiều khổ cực như vậy. Lâm tiên sinh, cái đó, xui ra. Trước khi ngài đến, chúng tôi đã đồng ý hôn sự của Tiểu Phàm và Tiểu Huyên. Sau này chúng ta sẽ là người một nhà. Tôi đã nói từ lâu rồi, thằng bé Diệp Phàm này nhất định sẽ làm nên chuyện lớn. Mẹ, vừa rồi mẹ đâu có nói vậy. Con bé này. Thôi được rồi, vì hai vị đã đồng ý, vậy thì tốt quá rồi. Tiểu Huyên, bản hợp đồng này hãy nhận lấy. Làm con dâu của ta, Lâm Hải, không thể quá sơ sài. Tiểu Huyên, mau nhận lấy đi. Tấm lòng của ba, cầm lấy. Cảm ơn ba. Tốt. Vừa rồi con nói muốn kéo cả nhà họ Diệp xuống địa ngục. Nhà họ Dương các người xứng sao? Lâm quản gia, hôm nay sẽ để nhà họ Dương diệt vong. Vâng, gia chủ. Long tiểu thư, lần trước cô giúp đỡ, tôi rất cảm ơn. Nếu được, tập đoàn Lâm thị và tập đoàn Long Đằng có thể triển khai hợp tác sâu rộng. Cô có hứng thú không? Lâm gia chủ, ngài quá khách sáo rồi. Được hợp tác với tập đoàn Lâm thị, đó là vinh hạnh của tập đoàn Long Đằng chúng tôi. Được. Vậy để ngày khác, tôi sẽ đích thân đến tập đoàn Long Đằng bàn chuyện hợp tác. Anh Vương, chuyện hôn sự của Tiểu Phàm và Tiểu Huyên, chúng ta cũng nên sớm tìm thời gian định đoạt thôi. Ta mong chúng nó sớm thành hôn. Chẳng phải chúng ta sớm được bế cháu sao? Đúng. Mọi thứ đều nghe theo sự sắp xếp của anh. Được. Vậy tôi xin phép cáo từ trước. Mời anh đi thong thả. Tiểu Huyên, anh cũng đi trước đây. Tối nay anh sẽ đến tìm em. Ba, tai nạn xe hơi năm đó rốt cuộc là như thế nào? Sao con lại cảm thấy đây không phải là ngẫu nhiên? Quả thực không phải ngẫu nhiên. Nhưng bây giờ không quan trọng nữa. Ba đã hoàn toàn khỏe mạnh rồi. Bây giờ ba chỉ muốn bảo vệ mẹ con thật tốt, không để bà ấy phải chịu thêm bất kỳ tổn thương nào nữa. Ba yên tâm, đã có con ở đây, sẽ không có bất kỳ ai làm hại hai người nữa. Với thực lực của Lâm thị chúng ta, ở Trung Nguyên này, không có mấy người có thể gây ra mối đe dọa cho chúng ta. Điều này ba có thể yên tâm. Con à, mau về với Phi Huyên đi. Ba còn phải về nói chuyện thân phận của ba cho mẹ con nghe.
Giang Đào, giúp ta điều tra một chút chuyện tai nạn xe hơi của người thừa kế Lâm gia năm đó. Vẫn chưa nghĩ ra. Tên ngốc này, không, Lâm huynh này, thật sự là có lai lịch lớn. Vẫn là Tiểu Huyên nhà ta, có mắt nhìn người. Nếu không phải Tiểu Huyên kiên trì, suýt nữa thì bỏ lỡ chàng rể quý như vậy. Còn cái nhà họ Dương gì đó, trước mặt Lâm gia căn bản chẳng đáng nhắc tới. Dù Tiểu Phàm ca ca không có tiền, con cũng sẽ gả cho anh ấy. Bây giờ chúng ta đã bám được vào Lâm gia rồi. Sau này Vương gia có thể thừa thế phát triển, trở thành gia tộc hàng đầu Vân Thành. Biết bổn thiếu gia đến đây sao? Hạng Kim Long, thiếu gia Hạng gia, cười vui vẻ như vậy. Ngươi là ai? Sao lại vào được Vương gia? Chắc hẳn ngươi chính là đệ nhất mỹ nữ Vân Thành, Vương Phi Huyên. Hôm nay gặp mặt, quả nhiên tài mạo song toàn, yểu điệu thướt tha quá. Ngươi là tên điên nào vậy? Lại chạy đến đây làm càn. Cút ra ngoài cho ta. Vương Phi Huyên, từ hôm nay trở đi, cô chính là nữ nhân của bổn thiếu gia. Theo ta, ta sẽ cho Vương gia người bay cao. Nếu không thì chỉ có thể bị diệt tộc. Anh làm gì vậy? Cậu đúng là đồ điên. Người đâu? Tống cổ hắn ra ngoài cho ta. Cậu rốt cuộc là ai? Ta là ai? Không cần thiết phải nói cho các người biết. Vương Phi Huyên, ta hỏi cô có hầu hạ bổn thiếu gia không? Kêu mẹ người đi hầu hạ người đi. Tiểu Phàm ca. Tiểu Phàm, thằng nhãi này không biết trời cao đất rộng, còn dám mơ tưởng đến Tiểu Huyên nhà chúng ta. Ngươi có biết con rể ta là ai không hả? Nói ra dọa mất ngươi. Vậy nói ra mau lên, xem có dọa mất ta không. Hắn chính là người thừa kế của Lâm thị gia tộc Trung Nguyên. Cha hắn là gia chủ của Lâm thị gia tộc. Thế nào? Lâm thị gia tộc chính là hào môn đệ nhất Trung Nguyên đấy. Ngươi có sợ không? Ghê gớm thật, quả thực ghê gớm. Lâm thị gia tộc này nếu nhìn khắp cả đại hạ cũng có thể xếp vào top 20. Nhưng trước mặt bổn thiếu gia, ngươi không đủ tư cách. Ngươi thật khoác lác. Lâm thị gia tộc có giá trị thị trường 5.000 tỷ, không đủ tư cách. Ngươi nói ngươi là ai? Ta là ai? Nói ra thì hết vui rồi. Ta cho các ngươi thêm một cơ hội nữa. Vương Phi Huyên hầu hạ bổn thiếu gia thì Vương gia sẽ không có chuyện gì. Nếu không, ta sẽ cho Vương gia trong nháy mắt biến mất khỏi Vân Thành. Ta thấy cơ hội của ngươi chẳng ra sao cả. Vậy ta cũng cho ngươi một cơ hội. Bây giờ ngươi quỳ xuống tại đây, bỏ ra ngoài. Như vậy ta sẽ cân nhắc không đánh gãy chân ngươi. Lâm thị nhất tộc các ngươi trước mặt ta chẳng là cái thá gì. Thế này đi, hiện tại bên cạnh ta đang thiếu một tên nô tài. Nếu ngươi có thể làm tên nô tài này, ta sẽ cân nhắc không lấy mạng ngươi. Nếu không, ta không chỉ lấy mạng ngươi, mà còn khiến cho Lâm gia ngươi gà chó không yên. Ta thấy ngươi chính là một tên nô tài rồi. Ta không quan tâm ngươi là ai, nhưng ta khuyên ngươi trước mặt ta đừng có ngông cuồng như vậy. Biết ra vẻ ta đây trước mặt ta là hậu quả gì không? Ta không biết, ta cũng không muốn biết. Nhưng nếu ngươi còn ngông cuồng như vậy, ta có thể dạy ngươi làm người. Dạy ta làm người? Có gan lắm. Ta cho ngươi cơ hội cuối cùng. Ngươi mau quỳ xuống, làm chó nô tài của ta. Nếu không thì kẻ phải mất chính là ngươi. Tiểu tử, có gan thì truy mạnh, lấy mạng hắn. Thiếu gia muốn ngươi làm chó nô tài của hắn, đó là vinh hạnh của ngươi. Nếu ngươi không tuân theo, vậy thì phải mất. Truy mạnh. Đứng thứ 103 trên bảng rồng đại hạ. Thiên giai võ giả, sở trường tốc độ, hiệu là thần hành thái bảo phải không? Từng ở tập đoàn quân phong hành Nam Cương đảm nhiệm chức đại đội trưởng. Nhưng 3 năm trước, do sai lầm chỉ huy của ngươi, toàn bộ đội viên của các ngươi đều tử trận, ngoại trừ ngươi.
Từ đó ngươi rời khỏi quân phong hành. Nhưng ta không ngờ tới ngươi lại chạy đến đây làm chó cho người khác. Thật sự làm ô nhục danh tiếng quân phong hành. Ngươi lại biết rõ ràng như vậy. Ngươi rốt cuộc là ai? Chẳng lẽ ngươi cũng từng ở trong quân đại hạ? Ta là ai? Ngươi không cần biết. Nhưng đã chọn làm chó, ta sẽ giúp ngươi trở thành một con chó thực sự. Kẻ biết đến danh truy mạnh của ta nhiều vô số kể. Nếu ngươi biết thân phận của thiếu gia, ngươi sẽ không nói như vậy. Hôm nay dù ngươi là ai đều phải mất. Thần hành thái bảo. Hôm nay ta sẽ khiến ngươi biến thành tàn phế. Khẩu khí thật lớn. Điều này không thể nào. Làm sao có thể bắt được ta? Thần hành thái bảo, tốc độ của ngươi quá chậm, như ốc sên. Mất mạng đi. Ngươi phế chân ta rồi. Đại hạ không còn thần hành thái bảo nữa. Đây chính là hình phạt lớn nhất của ta dành cho ngươi. Thiếu gia, ngay cả truy mệnh cũng không bảo vệ được ngươi. Phế vật. Cái gì mà cao thủ bảng rồng? Bộ dạng bây giờ của ngươi, ta càng ngày càng thích ngươi. Làm chó nô tài của ta, ta có thể cho ngươi vô số tiền tài và mỹ nữ. Thế nào? Ngại quá, ta đã có Tiểu Huyên rồi. Đàn bà, ta không còn để mắt đến ai khác nữa. Còn tiền tài, ta không thiếu. Chỉ là một nữ nhân thôi mà. Ngươi chưa từng thấy nữ nhân sao? Đúng là Lâm thị nhất tộc các ngươi quả thật có chút tài sản. Nhưng ngươi có tin chỉ một câu nói của ta là có thể khiến gia tộc ngươi hoàn toàn phá sản. Ta coi trọng ngươi là vinh hạnh của ngươi. Ngươi đừng có tưởng bản thân mình là cái thá gì. Vậy ngươi có tin bây giờ ta có thể đánh ngươi thành chó? Ta nói cho ngươi biết, ta là thiếu gia của Hạng thị nhất tộc Nam Sở. Hoàng thân quốc thích. Ngươi dám động vào ta? Hạng thị nhất tộc Nam Sở, đó chính là hào môn đệ nhất Nam Cương. Thế lực của họ còn mạnh hơn cả Lâm gia nhất tộc. Tiểu tử, ngươi chẳng phải nói muốn đánh ta thành chó sao? Lại đây, cứ theo này mà đánh, xem có thể đánh mất ta không. Ngươi mà đánh không mất ta, ta coi thường ngươi. Nào. Ta nói ngươi này, sao lại hèn hạ đến thế? Đuổi theo xin ta đánh. Hôm nay ta sẽ thành toàn cho ngươi. Thằng nhãi danh, ngươi dám đánh ta? Hôm nay ta nhất định phải diệt Lâm gia các ngươi. Hạng thiếu, xin lỗi. Chúng tôi thật sự không biết ngài có lai lịch lớn như vậy. Vâng. Hạng thiếu, ngài có thể quang lâm vương gia chúng tôi, là vinh hạnh của vương gia chúng tôi. Ngài có thể để mắt tới tiểu nữ nhà chúng tôi, là vinh hạnh của tiểu nữ. Thằng nhãi này sao có thể so với ngài? Mẹ, sao mẹ trở mặt còn nhanh hơn lật sách vậy? Mẹ con nói không sai. Diệp Phàm tuy là người Lâm gia, nhưng Lâm gia sao có thể so với Hạng gia? Hạng gia vượt xa Lâm gia. Con theo Hạng thiếu chẳng phải tốt hơn theo thằng nhãi Diệp Phàm sao? Tôi nói thúc thúc gì? Hai người là cỏ đầu tường sao? Chúng tôi làm vậy có gì sai? Cậu đắc tội chính là Hạng thiếu. Cậu muốn chúng tôi cùng cậu chịu tội sao? Tiểu Huyên, con còn không mau qua đó. Con muốn ở cùng Tiểu Phàm ca ca. Hạng thiếu, xin ngài lượng thứ. Tiểu nữ không hiểu chuyện. Tôi nhất định sẽ khuyên bảo nó thật tốt. Không cần. Nữ nhân bổn thiếu để mắt tới, ai cũng không thoát được. Bổn thiếu muốn lấy mạng ngươi, ai cũng không sống nổi. Vâng, ngài nói đúng. Thằng nhãi, còn không mau quỳ xuống cho Hạng thiếu khấu đầu tạ tội. Thằng nhãi, người biết người đắc tội hoàng thân quốc thích là tội gì không? Còn không mau quỳ xuống khấu đầu cho ta. Nếu không, ta sẽ khiến Lâm gia các ngươi ở Trung Nguyên tan thành mây khói. Vậy ngươi có tin chỉ cần ta một câu nói, Hạng thị nhất tộc các ngươi cũng sẽ trở thành lịch sử không? Thằng nhãi, ta nói ngươi đầu óc bị uống nước rồi, phải không? Ngươi không nghe rõ sao? Ta là hoàng thân quốc thích. Ngoài đương kim quốc chủ và đại hạ đế sư ra, ai dám xét xử Hạng gia chúng ta? Vậy hôm nay ta sẽ nói cho ngươi biết, ta chính là đại hạ đế sư. Nhất nhân chi hạ, vạn nhân chi thượng. Đừng nói ngươi chỉ là một hoàng thân quốc thích còn con, dù đương kim quốc chủ hôn quân vô năng, ta cũng đánh không tha. Ngu ngốc, đúng là một tên đại ngu ngốc. Còn không mau quỳ xuống khấu đầu nhận lỗi với ta. Nếu không, chỉ bằng ngươi mạo danh đại hạ đế sư tội này, Lâm gia các ngươi
sẽ bị chu di cửu tộc. Tiểu Phàm ca ca, phải làm sao bây giờ? Hay là huynh xin lỗi thêm lần nữa đi, chúng ta không đấu lại hắn. Tiểu Huyên, em phải tin ta. Một cái hạng thị tộc nhỏ nhoi, trong mắt ta chỉ là cái rắm. Các người thân là hoàng thân quốc thích, ngày ngày thâm thụ hoàng ân, lại không biết báo đáp. Cả ngày khi nam bá nữ, mượn thế hiếp người. Hôm nay ta sẽ bắt đầu từ ngươi, chỉnh đốn lại cho tốt hạng thị nhất tộc các ngươi. Ngươi dám? Hạng thiếu là hoàng thân quốc thích, ngươi dám đánh hắn, Lâm gia các ngươi liền xong đời. Hai người các ngươi, nếu không phải cha mẹ của Tiểu Huyên, tôi thật nên cho các người hai cái tát. Ngươi dám sao? Ta coi như cho ngươi 100 lá gan, ngươi cũng không dám. Xem ta có dám không? Ta nhất định phải hành hạ Lâm gia các ngươi, đều đáng mất mạng. Hôm nay ta không lấy mạng ngươi, nhưng ta cho ngươi biết cái gì gọi là thế lực, cái gì gọi là quyền thế. Đau quá. Ngươi làm gì ta vậy? Về nhà mua một cái quan tài, chờ mất mạng đi. Diệp Phàm, sao ngươi dám đối xử với hạng thiếu như vậy? Ngươi mất mạng chắc rồi, Lâm gia cũng không bảo vệ được ngươi. Kẻ xong đời là hạng gia. Ngươi cứ chờ đấy, ta không diệt Lâm gia các ngươi. Ta thề không làm người. Hạng thiếu. Xong rồi, nếu hạng thiếu làm liên lụy đến Vương gia, chúng ta, Vương gia sẽ theo đó mà xong đời. Con mau đi tìm hạng thiếu, phục vụ cho tốt, đừng để hắn giận dữ với Vương gia chúng ta. Con không đi, con muốn làm ta tức sao? Lâm gia làm sao so được với hạng gia? Con đi theo tên tiểu tử này, Vương gia chúng ta sẽ cùng nhau xong đời. Một hạng gia còn con, có gì đáng sợ? Cha, con bị người ta đánh. Cha, kẻ nào dám động đến con trai ta? Là Trung Nguyên Lâm thị nhất tộc, một tên tiểu tử. Bây giờ con rất đau, thù này không trả, con thề không làm người. Trung Nguyên Lâm gia, hắn thật to gan. Lâm gia tuy ở Trung Nguyên được coi là hào môn đệ nhất, nhưng trước mặt hạng gia ta, hắn chỉ là cái rắm. Mau đi, mời Giang Ngự Y đến cho ta. Cha, tên tiểu tử đó có chút bản lĩnh, cả Truy Mạnh cũng không phải đối thủ của hắn. Thiếu gia, Truy Mạnh chính là người đứng thứ 103 trên long bảng, hơn nữa hắn luyện chính là tốc độ. Nói về công phu, hắn còn kém xa. Đừng sợ, Thiên Sát đứng thứ 86 trên long bảng, hắn ra tay, tên tiểu tử Lâm gia kia chắc chắn phải mất. Con không thể dễ dàng tha cho hắn như vậy. Con muốn từ từ hành hạ hắn đến mất mạng, để hắn mất trong sợ hãi. Mời thiếu gia phân phó. Tôi muốn hủy diệt Lâm gia. Chỉ là một Lâm gia nhỏ bé, dám ngông cuồng với hoàng thân quốc thích. Truyền lệnh của ta, từ hôm nay trở đi, toàn lực đối phó với Lâm gia. Trong vòng 10 ngày, ta muốn cho Lâm gia tan cửa nát nhà. Diệp Thần Y, Diệp Thần Y có thể đến dược đường của tôi, đúng là vinh hạnh của tôi. Kính xin Diệp Thần Y chỉ giáo. Không có gì để chỉ giáo cả, tôi chỉ đến lấy chút thuốc. Diệp Thần Y cần loại thuốc gì? Chỉ cần chỗ tôi có, tuyệt đối không tiếc. Được. Giang Thần Y, mau đi chữa bệnh cho thiếu gia nhà chúng tôi. Hạng thiếu gia mắc bệnh gì? Tôi cũng không biết. Hạng thiếu gia bị người ta đánh, đau đớn khôn xiết. Giang Thần Y, mời ngài. Diệp Thần Y, tôi còn có việc, không thể tiếp được. Nếu cậu cần thuốc gì, cứ tự nhiên lấy. Lão phu xin cáo từ trước. Trên thế giới này, người có thể chữa bệnh này cho cậu ấy, e rằng chỉ có tôi. Lão già đáng ghét. Ông lắc đầu, là ý gì? Rốt cuộc ông có chữa được không? Long Nhi, đừng vô lễ. Giang Thần Y, Long Nhi làm sao vậy? Bệnh của hạng thiếu gia quả thật rất kỳ lạ, lão phu chưa từng nghe thấy.
Xin hỏi Hạng thiếu gia, ngài rốt cuộc là mắc bệnh này như thế nào? Chính là tiểu tử nhà họ Lâm ở Trung Nguyên. Hắn điểm vài cái lên người tôi. Đầu tôi đau quá. Xem ra là gặp cao nhân rồi. Lão Phu cũng bó tay rồi. Ông là thần y vùng Nam Cương, chẳng lẽ cũng bó tay sao? Hạng gia chủ, đừng vội. Tuy lão Phu không có bản lĩnh này, nhưng lão Phu quen biết một vị thần y trẻ tuổi. Y thuật của cậu ấy rất cao minh. Lão Phu tận mắt thấy cậu ấy dùng âm dương sinh tử châm. Nếu có thể mời cậu ấy đến, Hạng thiếu gia nhất định sẽ được cứu. Dưới gầm trời này lại có cao nhân như vậy. Mau mau mời cậu ấy đến đây. Điều kiện gì tôi đều đồng ý. Nói cũng trùng hợp, lúc tôi đến đây, cậu ấy vẫn còn ở dược đường của tôi. Vậy sao? Cậu ấy có thể chữa khỏi cho Lăng Nhi sao? Tôi có thể cho cậu ấy 100 triệu. Được. Tôi gọi điện thoại mời cậu ấy đến. Diệp thần y, cậu rảnh không? Ở đây tôi có một bệnh nhân, bệnh tình rất đặc biệt. Lão Phu y thuật còn non kém, bó tay rồi. Kính xin Diệp thần y, ngài ra tay cứu giúp. Không phải ai tôi cũng cứu. Hạng gia chủ, tính tình của vị thần y kia hơi kỳ quặc. Nếu muốn mời cậu ấy ra tay, gia chủ Hạng gia phải đích thân đi mời. Như vậy cũng coi như là có thành ý rồi. Gia chủ là thân phận gì chứ? Hắn lại dám để gia chủ đích thân đi mời hắn. Đúng là nể mặt mà không cần. Nói cho ta biết hắn ở đâu, phải bắt hắn tới đây. Kẻ có bản lĩnh, ít nhiều đều có chút tính khí, kiêu ngạo. Thiên Sát, ngươi đi một chuyến, xem hắn rốt cuộc có tính khí gì. Hắn nếu không đến, đánh gãy chân hắn, lôi hắn về cho ta. Vâng, gia chủ Hạng, hãy suy nghĩ kỹ. Hạng gia ta ở Nam Cương chính là trời. Nếu hắn làm chậm trễ việc chữa bệnh cho Lăng Nhi của ta, ta sẽ khiến hắn sống dở mất giờ. Mẹ, Tiểu Phàm, lại đây. Đây là thuốc con tự tay sắc cho mẹ. Bao nhiêu năm nay, mẹ vì chuyện của ba con, sức khỏe luôn có vấn đề. Mẹ uống đi, mẹ có thể trẻ ra 10 tuổi. Vậy chẳng phải mẹ thành yêu quái bà sao? Vợ, trong lòng ta, nàng mãi mãi 18. Có con trai ở đây, anh cũng không biết xấu hổ. Sợ gì chứ? Gia chủ, Lâm gia bị một thế lực mạnh nhắm vào. Thị trường chứng khoán của chúng ta tức thì giảm xuống 15%. Hơn nữa vừa rồi, có vài đối tác gọi điện đến, nói muốn dừng hợp tác với Lâm gia chúng ta. Lại có chuyện này nữa sao? Ta đã điều tra rồi, hiện tại chưa có kết quả gì. Nhưng theo lời các đối tác, là Lâm gia chúng ta đã đắc tội với người không nên đắc tội. Lâm gia chúng ta ở Trung Nguyên đã là hào môn số 1 rồi. Đắc tội với ai chứ? Ba, chuyện này con biết là ai làm. Con biết sao? Hạng thị ở Nam Cương. Sao lại là bọn họ? Chúng ta vẫn luôn nước sông không phạm nước giếng. Với bọn họ cũng chưa từng có ân oán gì. Mẹ, là thế này, cậu cả nhà họ Hạng này, Hạng Kim Long, mấy hôm trước đến Vương gia tìm Tiểu Huynh gây sự, con liền đánh hắn. Hạng thị chắc chắn là ghi hận trong lòng. Ba, là con không đúng, gây phiền phức cho Lâm gia rồi. Con đã làm điều một người đàn ông nên làm. Chuyện này không trách con. Hạng gia đó tuy mạnh, nhưng muốn đối phó với Lâm gia ta không dễ dàng như vậy. Ba yên tâm, chuyện này do con mà ra, con nhất định có thể giải quyết. Alo, cái gì? Thương hội Trung Nguyên cũng bắt đầu đối phó với Lâm gia chúng ta rồi. Bọn khốn kiếp này, ngày trước nếu không có Lâm gia thì lấy đâu ra Thương hội Trung Nguyên. Bây giờ cánh cứng rồi, dám lấy nhà họ Hạng ra để chống lưng, còn vong ân bội nghĩa. Bọn tạp chủng này tuyệt đối không thể tha cho chúng. Ngọc Thục, ta còn ra ngoài xử lý một số việc. Cha tin con tự mình xử lý được. Ta đương nhiên tin tưởng con trai ta. Ta là gia chủ, đương nhiên phải đi chủ trì đại cục. Cha, nếu gặp chuyện không giải quyết được, hãy nói với con.
Mẹ, đừng lo lắng, còn có con ở đây. Tiểu Phàm, nhà chúng ta vất vả lắm mới đoàn tụ, nhất định đừng xảy ra chuyện gì ngoài ý muốn. Yên tâm đi. Ai là Diệp Thần Y? Là ta. Ngươi là ai? Ngươi thật lớn lối. Hôm nay ta nói rõ ở đây. Chủ tử nhà ngươi không tam bái cửu khấu đến cầu ta, ta sẽ không đến chữa bệnh cho hắn. Diệp Phàm, đúng là nể mặt mà không cần. Gia chủ nhà chúng ta là hoàng thân quốc thích, ngươi chỉ là biết chút y thuật thôi. Thật sự coi mình là cái thá gì? Ta bây giờ cho ngươi hai lựa chọn. Một là đi theo ta về chữa bệnh cho thiếu gia nhà ta, hai là đánh gãy hai chân ngươi, lại đánh dụng hai cái răng cửa của ngươi. Nghe rõ chưa? Hôm nay ta muốn thử xem ai đánh gãy chân ai, ai đánh dụng răng ai. Kính rượu không uống, lại muốn uống rượu phạt phải không? Sao ngươi lại mạnh như vậy? Không muốn mất mạng thì cút nhanh đi. Hạng gia ngươi cũng không chọc nổi đâu. Ngươi không phải đối thủ của bọn họ. Còn nửa tiếng nữa là mất mạng, đủ cho ngươi cút về rồi. Nói với chủ tử nhà các ngươi, muốn cứu người thì tam bái cửu khấu đến cầu ta. Cút. Thiên Sát, chuyện gì vậy? Gia chủ, tên tiểu tử đó võ công thật sự quá cao, ta thật sự đánh không lại hắn. Hắn bảo ta chuyển lời cho ngươi, ngươi muốn hắn ra tay. Phải là ngươi tự mình đến tam bái cửu khấu. Mời hắn. Thiên Sát, Hạng gia chủ, ta đã nói rồi, vị thần y đó tính tình cổ quái, thực lực bất phàm. Bây giờ ngay cả Thiên Sát cũng không phải đối thủ của hắn, chắc chắn là đã chọc giận hắn rồi. Bây giờ mời hắn xuất sơn càng khó hơn. Không phải ta chọc giận hắn, mà là hắn chọc giận ta, muốn đối đầu với Hạng gia ta. Bất luận là ai đều phải trả giá. Bệnh của Hạng thiếu không thể trì hoãn thêm nữa. Vị thần y đó nếu không chịu ra tay, e rằng tính mạng thiếu gia họ Hạng khó mà giữ được. Ta không tin, không có cậu ta thì không cứu được mạng con ta. Ta sẽ lập tức đến Tử Cấm Thành mời ngự y. Nhưng mà hắn đã chọc giận ta, hắn phải mất mạng. Nếu đã như vậy, lão phu nói nhiều cũng vô ích. Vậy thì xin cáo từ trước. Người đâu? Gọi tử thần đến đây. Diêu ngự y, có cách nào chữa khỏi cho con ta không? Gia chủ Hạng, không biết là kẻ nào lại ra tay độc ác như vậy. Nhìn mạch tượng của cậu ấy, từ mạnh chuyển sang yếu, dấu hiệu sinh tồn đang không ngừng giảm xuống. Theo ta thấy, cùng lắm là cầm cự được 2-3 ngày nữa. Hiện tại ta có thể làm nhiều nhất là kéo dài mạng sống của cậu ấy thêm được vài ngày. Diêu ngự y, ông là người đứng đầu Thái y viện Tử Cấm Thành, chẳng lẽ ông cũng không có cách nào sao? Đúng là núi cao còn có núi cao hơn, trên trời còn có trời. Ta thật sự không biết là kẻ nào lại hạ độc thủ mạnh như vậy với cậu ấy. Ta đã phái người bắt hắn lại. Lát nữa Diêu ngự y sẽ được gặp hắn. Như vậy là tốt nhất. Nhưng mà nếu hắn làm chậm trễ việc chữa bệnh cho Long Nhi, ta sẽ để hắn mất mạng. Các ngươi là ai? Diệp Phàm ở đâu? Cậu ấy không có nhà. Ngươi tìm cậu ấy có việc gì sao? Cậu ấy không có nhà. Vậy thì gọi điện thoại bảo cậu ta cút về đây. Các ngươi muốn đối phó với con trai ta, ta sẽ không để các ngươi được như ý đâu. Nếu không muốn nhặt xác mẹ ngươi thì mau cút về đây. Ta chỉ cho ngươi 10 phút. Mẹ ngươi dáng người đẹp, lại xinh đẹp. Trong vòng 10 phút
Nếu ngươi không xuất hiện, mấy anh em dưới trướng ta sẽ không khách khí đâu. Ngươi cứ chờ đấy. Trong vòng 10 phút, nếu Diệp Phàm không xuất hiện, bà ta sẽ là của các ngươi. Đa tạ Tử Thần đại nhân, tuy tuổi đã hơi cao, nhưng mà vẫn còn phong vận lắm, chắc chắn sẽ càng có vận vị hơn. Cô, đa tạ Tử Thần đại nhân. Tôi xin các người, chỉ cần thả con trai tôi ra. Các người muốn gì, tôi đều đồng ý. Hắn dám đối đầu với nhà họ Hạng, đúng là tự tìm đường mất mạng. Tử Thần đại nhân, dù sao thì sau khi tên nhóc đó đến cũng là đường mất mạng. Nếu sau khi hắn đến thấy chúng ta đè mẹ hắn ra mà chơi đùa, có phải sẽ thú vị hơn không? Các người nôn nóng như vậy sao? Tử Thần đại nhân không biết đấy thôi. Năm đó bà ta cũng là đại mỹ nhân số 1 Vân Thành. Biết bao nhiêu người mơ ước được đè bà ta ra. Ai thấy mà có thể chịu đựng được. Nếu đã như vậy thì các ngươi cứ từ từ hưởng thụ đi. Ta muốn để cho tên tiểu tử đó nếm thử mùi vị đau khổ trước đã. Ngươi đừng lại đây. Ngươi muốn mất mạng. Tiểu Phàm. Mẹ. Diệp Phàm. Tiểu Phàm. Con trai, con mau đi đi. Bọn chúng muốn lấy mạng con đấy. Bọn chúng muốn lấy mạng con, nhưng chưa có bản lĩnh đó. Ngươi dám sỉ nhục mẹ ta, hôm nay ngươi chắc chắn phải mất mạng. Quay lại cũng nhanh thật. Ta cứ tưởng có trò hay để xem. Đúng là vô vị. Mẹ. Tiểu Phàm, mẹ về phòng nghỉ ngơi trước đi. Tiểu Phàm, ta cho ngươi cơ hội cuối cùng. Đi theo ta chữa bệnh cho thiếu gia nhà ta. Nếu không, ta sẽ để ngươi tận mắt chứng kiến mẹ ngươi bị người ta đùa bỡn. Nghĩ thôi cũng thấy kích thích. Ta vốn định để ngươi mất mạng cho thống khoái, nhưng bây giờ ta đổi ý rồi. Ta sẽ để cho mỗi một ngày sau này của ngươi đều sống không bằng mất mạng. Ngươi tưởng rằng ngươi lấy mạng được thiên sát thì có tư cách ở trước mặt ta gào thét sao? Thiên sát cũng chỉ là hạng 86 trên long bảng, còn ta xếp hạng 50 trên long bảng. Biệt hiệu Tử Thần, ngươi có biết biệt hiệu này từ đâu mà có không? Lấy mạng người mà ra. Ngươi chính là Tử Thần, tội phạm truy nã cấp 3 phải không? Tiền thưởng cao tới 10 tỷ phải không? Không ngờ ngươi cũng trở thành một con chó của Hạng gia. Hạng gia này thật có bản lĩnh, ngay cả tội phạm truy nã cũng dám chứa chấp. Hạng gia chính là hoàng thân quốc thích. Cho dù có người biết ta ở Hạng gia, ai dám động ta? Ta hỏi ngươi lần cuối, rốt cuộc có chữa bệnh cho thiếu gia nhà ta hay không? Để hắn ta ở nhà từ từ chờ mất mạng đi. Ta thấy ngươi là muốn mất mạng. Ta sẽ đánh gãy 2 chân của ngươi trước, xem miệng ngươi còn cứng được nữa không. Từ hôm nay trở đi, võ đạo của ngươi hoàn toàn bị phế, mỗi ngày đều sẽ sống rất đau khổ. Quay về nói với Hạng gia chủ, bảo hắn ta tam bái cửu khấu đến cầu xin ta. Ngươi còn nhìn ta nữa. Gia chủ, tôi không phải đối thủ của tên tiểu tử đó. Bị tên tiểu tử đó phế bỏ võ đạo. Cái gì? Ngươi cũng bị hắn ta đánh bại rồi sao? Hạng gia chủ, người này đã vô phương cứu chữa, hoặc là tự kết liễu, hoặc là trong đau khổ chậm rãi mất mạng đi. Gia chủ, Tử Thần không thể giúp ngài được nữa. Tôi thà mất mạng còn hơn là bị hành hạ như vậy. Hạng gia chủ, tôi thấy vẫn là ngài đích thân đến mời thì hơn. Bệnh của Lạnh công tử không thể trì hoãn thêm được nữa. Cha, con không muốn mất mạng. Con trai à, con yên tâm, ta nhất định sẽ đưa tên Diệp Phàm kia đến đây chữa bệnh cho con. Nếu hắn không đến, ta sẽ lấy mạng hắn. Diệp Phàm. Cha nói Diệp Phàm. Phải, đúng vậy, Diệp Phàm, người mà Giang Thần Y giới thiệu. Ông ấy nói y thuật của hắn vô song, nhưng lại vô cùng ngạo mạn. Vậy mà hắn lại muốn ta tam bái cửu khấu, mời hắn đến chữa bệnh cho con. Chính tên Diệp Phàm đó đã khiến con ra nông nỗi này. Cái gì?
Không phải con nói thằng nhãi họ Lâm kia hại con thành ra thế này sao? Hắn là người của Lâm gia, nhưng hắn không họ Lâm, hắn họ Diệp. Vậy ra là bị Diệp Phàm đánh bị thương. Hèn chi hắn muốn ta tam bái cửu khấu, mời hắn đến chữa bệnh cho con. Thì ra hắn căn bản không muốn đến. Cha, hắn chắc chắn sẽ không chữa cho con. Nếu con mất mạng, cha nhất định phải đưa tất cả những kẻ có liên quan đến hắn cho chúng chôn cùng con. Ba, con trai à, con yên tâm, bọn chúng không ai thoát được đâu. Ta lập tức bỏ ra số tiền lớn treo thưởng lấy đầu hắn. Cha, tình hình hiện tại thế nào rồi? Chúng ta đang giao tranh với Trung Nguyên Thương hội. Trung Nguyên Thương hội đang liên kết tất cả các thế lực ở Trung Nguyên để chèn ép chúng ta. Lâm gia chúng ta hiện tại tình hình rất bất lợi. Cổ phiếu liên tục giảm. Cứ tiếp tục như vậy, e rằng sẽ không trụ được trên thị trường. Cha còn cách nào khác không? Trung Nguyên Thương hội được hạng gia ủng hộ, ai cũng nể mặt hạng gia. Ngân hàng bây giờ cũng không định cho chúng ta vay vốn. Cứ như vậy thì cách gì cũng vô dụng. Cha, con vẫn còn một vài mối quan hệ, để con thử xem sao. Bọn họ đều không dám đắc tội với hạng gia. Tìm ai cũng vô dụng thôi. Không thử sao biết không được. Được. Cha, con còn có việc phải ra ngoài một chuyến. Phải cẩn thận. Yên tâm. Đế sư, chuyện ngài bảo tôi điều tra, tôi đã điều tra rõ ràng rồi. Nói 21 năm trước, vụ tai nạn xe hơi của cha ngài, Lâm Hải, không phải là một tai nạn. Nói tiếp đi. Năm đó, vụ tai nạn xe của cha ngài là do thúc thúc của ngài, Lâm Đào, một tay sắp đặt, nhằm mục đích thừa kế toàn bộ tài sản của Lâm gia. Gần giống như ta đoán. Nhưng cha ta không mất mạng. Tại sao Lâm Đào không tiếp tục ra tay nữa, còn khiến cha tôi thuận lợi kế thừa vị trí gia chủ của Lâm gia? Năm đó, Lâm lão gia từ lúc lâm chung lập di chúc, xác định cha ngài, Lâm Hải, chính là người thừa kế duy nhất. Nếu ông ấy mất mạng, thì toàn bộ tài sản của Lâm gia đều sẽ được hiến tặng cho quốc gia. Cho nên, nếu Lâm Đào lấy mạng cha ngài, thì hắn ta cũng sẽ chẳng còn gì. Đế sư, tôi nghe chú tôi nói, hạng gia muốn đối phó với ngài. Đúng là không biết điều. Có cần tôi đi dằn mặt hắn ta không? Hạng gia hung hăng ngang ngược, ở Nam Cương chính là một khối u ác tính. Ta phải đích thân nhổ bỏ hắn. Nhưng mà con dâu thứ ba của quốc chủ lại là con gái của hạng gia. Nực cười. Ngoại trừ quốc chủ, ta đều có thể lấy mạng. Vâng. Uống nước đi. Thân thể anh mới hồi phục, không thể quá lao lực, nên nghỉ ngơi rồi. Lão gia tử để lại cơ nghiệp lớn như vậy, nếu ta vừa tiếp quản đã làm tiêu tán hết, thì ta làm sao có thể đối diện với lão gia tử với sự tín nhiệm của người. Ngươi đúng là có lỗi với sự tín nhiệm của lão gia tử dành cho ngươi. 20 năm nay, Lâm gia vẫn luôn tốt đẹp. Ngươi vừa trở về, Lâm gia liền gặp chuyện. Ngươi nói xem, ngươi có phải là sao chổi không? Lâm Đào, ngươi có ý gì? Ý của ta là, ngươi không xứng làm gia chủ Lâm gia. Lâm gia trong tay ngươi sắp tiêu đời rồi. Có gì nói thẳng. Được, vậy ta nói thẳng. Lâm gia tại sao bị hạng gia chèn ép?
Chẳng phải là do đứa con trai tốt của ngươi gây họa, đắc tội với Hạng gia sao? Hạng gia hiện giờ treo thưởng 1 tỷ, lấy đầu Diệp Phàm. Cái gì? Chồng, giờ phải làm sao? Làm sao bây giờ? Diệp Phàm mất mạng chắc rồi. Hắn mất mạng thì thôi, còn liên lụy đến Lâm gia, chịu tai họa ngập đầu. Tôi đã thuyết phục được toàn bộ hội đồng quản trị và cổ đông của Lâm gia bãi miễn chức vụ gia chủ của ngươi, do tôi đảm nhiệm gia chủ. E rằng đây chính là mục đích ngươi đến đây hôm nay. Luật sư, tôi đã mang đến rồi. Ngươi còn tốt bụng trừ lại cho ta 0,3% cổ phần để ta dưỡng lão, đã là không ít rồi. Kiếp sau của ngươi và chị dâu đủ để an hưởng tuổi già rồi. Chị dâu còn trẻ, ngươi cố gắng thêm chút nữa vẫn có thể sinh thêm đứa nữa. Ngươi nghĩ ta có thể ký sao? Ngươi cho rằng ngươi làm gia chủ Lâm gia thì nguy cơ của Lâm gia sẽ được giải quyết sao? Nếu ta là gia chủ Lâm gia, sẽ lập tức đến Hạng gia, vì sự nghiệp 100 năm của Lâm gia, dù có phải quỳ xuống cũng sẽ cầu xin sự tha thứ của Hạng gia, chứ không giống như ngươi cứng đầu với bọn họ. Nhà Lâm không có kẻ nhu nhược. Ngươi không xứng làm gia chủ Lâm gia. Nói hay lắm. Ông muốn làm chó của Hạng gia thì cứ đi, không ai cản ông. Ngươi còn mặt mũi mà quay về. Lâm gia bây giờ ra nông nỗi này, ngươi còn không mau đến Hạng gia quỳ xuống chuộc tội, cầu xin Hạng gia tha thứ? Sai rồi, phải là bọn họ đến quỳ xuống cầu xin ta mới đúng. Đại ca, đầu óc con trai ngươi không có vấn đề gì chứ? Khiến Hạng gia quỳ xuống, tôi thấy tôi rất bình thường. Tôi cũng không nói nhảm với các ngươi. Ta hỏi các ngươi lần cuối, cái này các ngươi là ký hay là không ký? Từ đâu đến thì cút về đó. Ta là thúc thúc của ngươi, ngươi dám nói chuyện với ta như vậy, chẳng ra thể thống gì cả. Ta đã rất khách khí với ông rồi. Nếu là người khác, chân đã gãy lâu rồi. Cút, cút ngay. Được, các ngươi cứ chờ đấy, đừng hối hận. Đi. Cha vẫn quá nhân từ. Hắn ta muốn lấy mạng của người đó. Nhà chúng ta bây giờ đang lúc nào hắn ta còn đâm sau lưng, người đều biết rồi. Cha, nếu người muốn hắn ta mất mạng, hắn ta sống không quá ngày mai. Thôi, hắn bất nhân, ta không thể bất nghĩa. Lão gia tử càng không muốn chúng ta huynh đệ tương tàn. E là Lâm Đào không nghĩ vậy đâu. Nếu hắn ta còn như vậy nữa thì đừng trách con không khách khí. Diệp Thần Y, tôi muốn mời ngài ăn cơm. Tôi đợi ngài ở nhà hàng Đế Phẩm Nhất Hào. Long tiểu thư, sao lại nghĩ đến chuyện mời tôi ăn cơm vậy? Hạng gia đã phát lệnh truy nã, 1 tỷ lấy đầu của ngài. Đây không phải là Hồng Môn Yến đấy chứ? Vậy thì ngài phải cẩn thận đấy. Thôi được rồi, nói vào chuyện chính đi. Tôi biết Lâm gia hiện đang bị Hạng gia chèn ép. Tôi cũng muốn giúp Diệp Thần Y. Tuy tập đoàn Long Đằng chúng tôi năng lực không lớn, nhưng tôi đã bàn bạc với cha tôi rồi, sẽ dốc toàn bộ tài lực để giúp đỡ Lâm gia. Hiện nay tất cả mọi người đều đối với Lâm gia chúng tôi tránh xa, đều sợ Hạng gia. Và lúc này Long gia các người nguyện ý chủ động giúp chúng tôi. Long tổng quả nhiên là Long tổng, có khí phách. Nếu không phải vì Diệp Thần Y, cha tôi e rằng đã mất mạng từ lâu rồi. Bây giờ Lâm gia gặp nạn, nếu chúng tôi khoanh tay đứng nhìn thì chẳng phải sẽ bị người ta chỉ trỏ sau lưng sao? Long tiểu thư, tâm ý tôi xin nhận. Chuyện này tôi tự có cách. Mong Diệp Thần Y đừng từ chối. Giao Vân, cô thật sự ở đây
Sở Thiên Hổ, ngươi đến Vân Thành làm gì? Ta đến Vân Thành làm chút việc, vừa hay có hẹn với người ta, đang bàn chuyện làm ăn ở đây. Thấy xe ngươi đậu bên ngoài, ta còn tưởng mình nhìn nhầm nữa chứ. Vị này là... Chuyện này không liên quan đến ngươi. Ngươi cứ bàn chuyện làm ăn của ngươi đi, đừng làm phiền ta ăn cơm. Thằng nhãi này tên Diệp Phàm, là thiếu gia của Lâm thị nhất tộc, Trung Nguyên Lâm tộc. Vậy sao hắn lại họ Diệp? Cậu Sở không biết, cha hắn, Lâm Hải, năm xưa đổi tên họ, ở rể nhà họ Diệp. Sau đó gặp tai nạn xe cộ, trở thành kẻ ngốc. Thằng nhãi này đương nhiên không còn họ Lâm nữa. Còn có chuyện như vậy sao? Gần đây ta còn nghe nói hắn đắc tội với Hạng gia. Hạng gia hiện tại không chỉ chèn ép Lâm gia, mà còn treo thưởng 1 tỷ để lấy đầu hắn. Hạng thị nhất tộc chính là hoàng thân quốc thích. Lâm gia dù là hào môn đệ nhất Trung Nguyên, so với Hạng gia vẫn kém xa. Thằng nhãi người gan cũng không nhỏ đấy, dám đắc tội với Hạng gia. Diệp Phàm, ngươi thật sự là một tên ăn cây táo rào cây sung. Ngươi và Vương Phi Huyên đã có hôn ước rồi, vậy mà còn ở đây hẹn hò với Long tiểu thư. Thật sự là đồ cặn bã. Giao Vân, ánh mắt nhìn người của ngươi thật kém cỏi. Nhãi danh, ta khuyên ngươi nên tránh xa Giao Vân ra. Nếu không thì đừng trách ta không khách khí. Diệp Phàm, tuy ngươi là thiếu gia Lâm gia, nhưng Lâm gia hiện tại cũng đang khó bảo toàn chính mình. Cái thân phận thiếu gia Lâm gia của ngươi cũng chẳng phải lá bùa hộ mạnh gì đâu. Biết Sở thiếu gia là ai không? Đắc tội với Sở thiếu gia còn thảm hơn đắc tội với Hạng gia. Ngươi nói ngươi một con chó ở đây sủa bậy cái gì? Có chỗ cho ngươi lên tiếng sao? Đánh chó còn phải xem chủ. Chó của ta mà ngươi cũng dám dạy dỗ. Long tiểu thư mời ta ăn cơm, hình như không gọi ngươi. Kẻ nên cút đi, có phải là ngươi không? Đã lâu lắm rồi không có ai dám nói chuyện với ta như vậy. Nhãi danh, ngươi thật sự là không biết trời cao đất dày. Diệp thần y, hay là chúng ta đi thôi, đổi chỗ khác ăn. Giao Vân, một tên tiểu tử của Trung Nguyên Lâm gia còn con mà cũng dám nói chuyện với ta như vậy. Cô nghĩ hắn có thể đi được không? Sở Thiên Hổ, anh rốt cuộc muốn làm gì? Trừ phi hắn quỵ xuống dập đầu cho ta. Nếu không, chuyện này mà truyền ra ngoài thì ta rất mất mặt. Nhãi danh, nghe thấy chưa? Bảo ngươi mau quỳ xuống. Được quỳ trước mặt Sở thiếu gia, đó là phúc khí ngươi tu luyện cả đời đấy. Không chắc lát nữa thiếu gia Sở vui lên nhận ngươi làm chó, thì nguy cơ của Lâm gia các ngươi có lẽ còn một tia sinh cơ. Nhìn cái dạng của ngươi kia, làm chó mà còn vênh váo vậy sao? Được làm chó của thiếu gia Sở, ta vênh váo đấy. Thiếu gia Sở bảo ta cắn ai, ta cắn người đó. Ngươi có thể làm gì ta? Đã ngươi bằng lòng như vậy, là một con chó, ta giúp ngươi. Thiếu gia Sở, cứu tôi. Tuy hắn chỉ là một con chó, nhưng ngươi động vào hắn chính là động vào ta. Ta nể mặt Giao Vân, chỉ cần ngươi quỳ xuống thần phục, ta không lấy mạng ngươi. Ngươi lại là cái thá gì? Ta xem như cha ngươi trấn giữ Nam Cương có công. Ta không lấy mạng ngươi, ngươi cũng cút đi cho ta. Diệp thần y, ngươi đã biết hắn là con trai Nam Cương Vương thì ngươi nên cúi đầu đi. Nam Cương Vương là một trong 4 đại chiến vương, địa vị chỉ dưới đế sư. Chúng ta không thể chọc vào. Trên thế gian này không có ai ta không dám chọc. Diệp thần y, tuy y thuật của ngươi vô song, nhưng dù y thuật của ngươi có lợi hại đến đâu, đắc tội Nam Cương Vương cũng sẽ chịu thiệt. Giao Vân, có vài người không sợ mất mạng, cô hà tất phải khuyên nữa. Mặt mũi của cô ta đã nể rồi, mạng của tên nhóc này ta nhất định phải lấy. Sở Thiên Hổ, Diệp thần y đã cứu cha ta, anh muốn lấy mạng hắn thì hãy lấy mạng ta trước. Long Giao Vân, cô đừng tưởng ta không dám động vào cô. Nếu không phải để mặt phụ vương ta và Long tổng có chút giao tình, cô nghĩ ta sẽ ở đây phí thời gian với cô sao? Vậy nếu ta đồng ý ở bên anh có thể tha cho Diệp thần y không? Giao Vân, ta theo đuổi cô đã lâu như vậy, cô vẫn thờ ơ. Bây giờ cô lại vì tên phế vật này mà đồng ý với ta. Cô xem ta là cái gì? Vậy anh đồng ý hay không? Đồng ý, đương nhiên là đồng ý. Chỉ cần hôm nay cô hầu hạ ta
Tên tiểu tử này không chọc giận ta nữa, ta nhất định sẽ không so đo với hắn. Được, ta đồng ý với anh. Tiểu tử, ta có nên cảm ơn ngươi không? Nếu không thì Giao Vân làm sao lại đồng ý với ta chứ? Ta bây giờ đã không đợi được nữa rồi. Nghĩ thôi cũng thấy phấn khích. Diệp Thần Y, hay là anh đi trước đi. Ngồi xuống. Chúng ta vẫn chưa ăn cơm xong. Diệp Thần Y, anh phục vụ. Gọi món. Long đại tiểu thư, cô muốn ăn gì? Diệp Thần Y, tôi cầu xin anh hãy đi nhanh đi. Cô nghĩ rằng dùng thân thể của cô đổi lấy mạng của tôi sẽ đồng ý sao? Nhóc con, còn lo thân mình chưa xong, còn muốn anh hùng cứu mỹ nhân. Nếu không biết ăn gì thì chúng ta cứ gọi. Món nào đắt nhất thì gọi hết. Phục vụ, lên món nhanh lên nhé. Cút sang một bên. Người xem, ta đói rồi. Ta hễ đói là dễ bị kích động, mà vừa kích động là cảm xúc mất kiểm soát. Cảm xúc mất kiểm soát là dễ nổi nóng. Ta mà nổi nóng lên, ta không chắc ngươi có thể bình an vô sự mà rời khỏi đây không. Ngươi tưởng ta sợ sao? Ngươi sợ hay không? Không liên quan đến ta. Ngươi hãy nhân lúc ta chưa nổi giận, dắt theo con chó của ngươi cút ngay. Nhóc con, ngươi đoán xem nắm đấm của ta cứng hơn hay đầu của ngươi cứng hơn? Lợi hại. Nhóc con, ngươi dám làm ta bị thương, ta đoán không chỗ nào của ngươi cứng cả. Ngay cả nước ngươi cũng không đỡ được. Ngươi cứ đợi đấy, ta nhất định sẽ bắt ngươi trả giá gấp bội. Diệp Thần Y, ông đã làm Sở Thiên Hổ bị thương, hắn sẽ không bỏ qua đâu. Cô nghĩ tôi sợ hắn sao? Hắn ta là con trai độc nhất của Nam Cương Vương. Giờ hắn ta bị thương, Nam Cương Vương làm sao mà bỏ qua được? Hơn nữa hiện tại nhà họ Hạng. Long tiểu thư, chúng ta có thể ăn cơm cho xong không? Thôi được rồi, tôi phải nói với ba tôi, để ông ấy tìm Nam Cương Vương xin tha thứ. Long tổng có quan hệ với Nam Cương Vương sao? Đó đều là chuyện thời trẻ của họ. Nghe ba tôi nói, ông ấy và Nam Cương Vương trước đây còn là chiến hữu, sau này ba tôi chuyển sang kinh doanh, còn ông ấy lập nhiều chiến công, một trận chiến phong vương. Nếu Nam Cương Vương đồng ý nể mặt ba tôi can thiệp vào chuyện của nhà họ Hạng và nhà họ Lâm, chuyện của nhà họ Lâm nói không chừng còn có chuyển biến. Long tiểu thư, vẫn là câu nói đó, chuyện của tôi tự mình có thể xử lý. Lòng tốt của cô tôi xin nhận, ai mà chẳng có vài người bạn có quyền có thế chứ. Ý của Diệp Thần Y là anh đã tìm được người có thể khống chế nhà họ Hạng. Y thuật của tôi cao minh như vậy, người nợ ân tình của tôi cũng không ít. Vậy tôi đã hiểu. Nếu Diệp Thần Y đã nắm chắc như vậy, vậy tôi cũng không can thiệp nữa. Sở thiếu gia, đã xong rồi. Sở thiếu gia, lấy mạng Diệp Phàm luôn đi. Quá hời cho hắn ta. Phải để hắn ta trong đau khổ và tuyệt vọng mà quỳ xuống cầu xin ngài. Ngài có cách nào? Vị hôn thê của Diệp Phàm này, Vương Phi Huyên, mỹ nữ bậc nhất Vân Thành, nếu đưa cô ta đến hầu hạ ngài, Diệp Phàm này, hắn sao không đau lòng cho được? Thằng nhóc người cũng khá lắm. Tuy nhiên, ta thích. Đa tạ Sở thiếu khen ngợi. Vậy bây giờ ta sẽ đưa Vương Phi Huyên đến cho người. Hạng gia chủ có thể rộng lượng tha thứ không? Là cha con Lâm Hải đắc tội với Hạng gia chủ, không liên quan đến những người khác trong Lâm gia. Ta muốn diệt Lâm gia. Ai cầu xin cũng vô dụng. Hạng gia chủ, nếu ta có thể khiến Diệp Phàm đến chữa bệnh cho Hạng thiếu, và sau này Lâm gia thần phục Hạng gia, chỉ biết nghe theo Hạng gia, Hạng gia chủ có thể cho Lâm gia một cơ hội không? Ngươi có biện pháp nào không? Cổ nhân có câu, đánh rắn phải đánh 7 tấc. Nói trọng điểm, muốn Diệp Phàm chịu khuất phục thì phải nghĩ cách dùng người hắn quan tâm nhất để uy hiếp hắn. Bắt bọn họ. Đó là đại ca, đại tẩu của ngươi đấy. Đại ca đại tẩu gì chứ? Hắn dám đắc tội với Hạng gia chủ, chính là tội nhân của Lâm gia.
Ngươi vì đạt được mục đích mà không từ thủ đoạn này, ta thích. Hạng gia chủ yên tâm, ta nhất định sẽ khiến Diệp Phàm đến chữa bệnh cho Hạng thiếu. Và sau này, Lâm gia sẽ là gia tộc phụ thuộc của Hạng gia. Được, nếu ngươi đã có thành ý như vậy, thì ta sẽ cho ngươi cơ hội này. Hạng gia chủ cứ yên tâm. Hiện tại Lâm gia đang bị chèn ép, Diệp Phàm cũng bị truy nã. Tiểu Huyên, con mau chóng cùng tên tiểu tử đó đoạn tuyệt quan hệ đi, kẻo liên lụy đến Vương gia. Đúng vậy, nhanh chóng phủi sạch quan hệ đi. Bây giờ phủi sạch quan hệ đã quá muộn rồi. Dương gia các ngươi hiện tại đã không còn gì nữa rồi. Ngươi còn có tư cách gì mà ở đây hung hăng hống hách? Cút nhanh đi. Vương bá phụ này thay đổi sắc mặt thật nhanh. Ngươi nên đi diễn xuyên kịch. Ngươi còn không cút, đừng trách ta không khách khí với ngươi. Ngươi không sao chứ? Dương Tiêu, ngươi muốn làm gì? Biết chỗ dựa của ta bây giờ là ai không? Dám nói chuyện với ta như vậy? Ai vậy? Con trai của Nam Cương Vương, Sở Thiên Hổ. Sở thiếu, Dương công tử, ngài đại nhân đại lượng, xin đừng để bụng là ta có mắt như mù. Ta đương nhiên sẽ không để bụng. Ta có thủ ta báo ngay tại chỗ. Đánh cho lão già này một trận. Đừng đánh nữa. Dương Tiêu, người rốt cuộc muốn làm gì? Dừng lại. Sở thiếu nói, bảo ngươi qua đó xem, ở bên cạnh hắn. Nếu không đi, ta không thể đảm bảo hai người bọn họ còn sống hay không. Ta không đi. Tiếp tục đánh. Dừng tay. Được, ta hứa với ngươi. Nghe lời rồi đấy. Gọi điện cho Diệp Phàm, bảo hắn đến khách sạn Tử Đằng Các, xem cho kỹ buổi phát sóng trực tiếp. Ngươi, nếu ngươi không gọi, hậu quả sẽ rất nghiêm trọng. Diệp Phàm, ngươi dám đắc tội với Sở thiếu chúng ta, ta sẽ khiến ngươi sống không bằng mất mạng. Ngươi dám động vào Tiểu Huyên dù chỉ một đầu ngón tay, ta sẽ lăng trì ngươi. Ta đợi ngươi ở khách sạn Tử Đằng Các. Sở thiếu đã chuẩn bị kỹ càng cho ngươi một màn kịch hay. Ngươi muốn mất mạng, ta sẽ thành toàn cho ngươi. Sở Vân Bằng, ta đang ở Vân Thành. Trong vòng nửa tiếng, cút ra đây cho ta. Lập tức lên máy bay, đến Vân Thành. Quả nhiên là đệ nhất mỹ nữ Vân Thành, danh bất hư truyền, còn hơn cả Giao Vân. Vương Phi Huyên, đừng có không biết điều. Sở thiếu để ý đến ngươi là phúc đức tu mấy kiếp của ngươi đấy. Tôi đã có vị hôn phu rồi. Ngươi còn chưa biết sao? Tên cặn bã Diệp Phàm ăn cháo đá bát, hôm nay còn đi hẹn hò với Long đại tiểu thư nữa kìa. Không thể nào, anh ấy sẽ không phụ tôi đâu. Tiểu Phàm ca ca của cô tới, ta sẽ bắt hắn quỳ xuống, để hắn tận mắt chứng kiến ta đùa bỡn với ngươi, khiến hắn đau khổ. Thế nào? Đừng. Cút lại đây, phục vụ lão tử. Nếu không thì ta sẽ diệt cả Vương gia. Tôi không thể phụ Tiểu Phàm ca ca. Đến nước này rồi, còn nghĩ đến tên khốn đó sao? Hắn sẽ đến ngay thôi. Để hắn xem ngươi bị Sở thiếu đùa giỡn. Mau cút lại đây, đừng ép lão tử ra tay. Sở Thiên Hổ, ngươi chán sống. Đến cũng nhanh thật.
Đừng vội. Kịch hay sắp bắt đầu rồi. Thử động đậy xem. Hắc hổ, lấy mạng hắn cho ta. Sở Thiên Hổ, người đã động vào vảy ngược của ta rồi. Cha ta là Nam Cương Vương, người dám động đến ta sao? Diệp Phàm, mau buông ra, nếu Sở thiếu có mệnh hệ gì, cả Vân Thành sẽ phải run sợ. Chờ chút nữa cha ngươi sẽ đến. Ta sẽ lấy mạng ngươi trước mặt ông ta, xem ta có dám không. Ngươi, Nam Cương Vương Giá Lâm. Cha, cứu con với, tên tiểu tử này muốn lấy mạng con. Bái kiến Nam Cương Vương, cha ta đến rồi. Người mất mạng chắc rồi. Ngươi, Sở Vân Bằng, bái kiến đế sư. Đế sư? Không thể nào, sao hắn có thể là đế sư được? Láo xược, mau quỳ xuống. Ba, hắn chỉ là người của Lâm gia, sao có thể là đế sư được? Ta có thể nhìn nhầm sao? Sở Vân Bằng, con trai ngươi đã bắt cóc vị hôn thê của ta, còn dám sỉ nhục cô ấy. Ngươi nói ta nên làm thế nào đây? Đế sư tha mạng, tôi không biết ngài là đế sư, đều là do tên khốn này bày mưu tính kế, tôi bị hắn xúi giục. Đế sư, tôi sai rồi, tôi không dám nữa. Sở Vân Bằng, ta biết ngươi là con một. Ta lấy mạng hắn thì nhà ngươi tuyệt hậu. Ta niệm tình ngươi trấn thủ Nam Cương có công. Ngươi, ta có thể không lấy mạng, nhưng hai chân hắn không thể giữ lại. Ngươi nghĩ sao? Tạ đế sư, tôi tự làm. Ba, đừng mà ba. Ba đừng ba. Đừng mà ba. Ba. Đem nó cút đi. Nhưng nếu sau này còn dám làm càn, lấy mạng. Dạ, tôi nhất định sẽ nghiêm khắc dạy dỗ nó. Khương đi. Tiểu Huyên, Tiểu Huyên, nàng không sao chứ? Không sao. Đế sư, tôi đã đến rồi. Tốt, tôi sẽ quay lại ngay. Đi thôi Tiểu Huyên, đi. Toàn thể cổ đông hội đồng quản trị nhất trí quyết định bãi miễn chức vụ chủ tịch của ngươi. Ngươi tưởng không ký thì ta không làm gì được ngươi sao? Chủ tịch, chúng tôi không muốn giống như ngươi trở thành kẻ trắng tay. Ký nhanh đi. Đúng vậy. Với tình hình hiện tại của Lâm gia, nếu không kịp thời ngăn chặn tổn thất, sau này chúng ta đều sẽ tay trắng. Nghe này, bởi vì ngươi, mọi người đều sắp gặp xui xẻo. Ta đã đạt được thỏa thuận với Hạng gia. Chỉ cần ngươi ký tên, để Diệp Phàm đến Hạng gia cúi đầu nhận lỗi, Hạng gia sẽ bỏ qua. Hạng gia dễ nói chuyện vậy sao? Người bán Lâm gia đi sao? Mọi người có tiền là được rồi, còn hơn là bị hủy diệt hoàn toàn. Ai nói Lâm gia sắp bị hủy diệt? Sự phản kháng của Lâm gia mới chỉ bắt đầu. Ai cho ngươi vào đây? Đây là cuộc họp cổ đông. Cút ra ngoài. Kẻ nên cút ra ngoài là ngươi. Tôi là cổ đông lớn thứ hai. Ngươi có tư cách gì đuổi ta? Đây là gia tộc đứng đầu đế quốc. Triệu gia đầu tư cho chúng ta 3.000 tỷ. Nhìn cho kỹ. 3.000 tỷ. Đây không phải là con số nhỏ. Chuyện gì vậy? 3.000 tỷ. Không thể nào. Đế đô Triệu gia sao lại vô cớ đầu tư cho Lâm gia 3.000 tỷ? Diệp gia có ơn lớn với Triệu gia. Triệu gia đầu tư cho Lâm gia 3.000 tỷ chẳng qua là báo ơn thôi. Đừng nói 3.000 tỷ, dù là 5.000 tỷ, Triệu gia ta cũng không chớp mắt. Cho dù là 3.000 tỷ thì đã sao? Nhà họ Hạng là hoàng thân quốc thích. Có đôi khi tiền
chưa chắc đã hơn quyền lực. Nhà họ Hạng trước mặt nhà họ Triệu ta chỉ là cái rắm. Trưởng lão thứ nhất của hội đồng trưởng lão đại hạ, họ Triệu. Không biết vị nào là phó hội trưởng thương hội đại hạ. Ở đây đã gặp phó hội trưởng. Bây giờ tôi tuyên bố tước bỏ chức vụ hội trưởng thương hội Trung Nguyên của ngươi, do chủ tịch tập đoàn Lâm Thị, Lâm Hải đảm nhiệm. Đó là vì sao? Nhà họ Lâm đã đắc tội với nhà họ Hạng. Nhà họ Hạng chỉ là cái rắm. Ngươi với tư cách là hội trưởng thương hội Trung Nguyên, vậy mà lại trở thành chó của nhà họ Hạng. Ta cần ngươi để làm gì? Hội trưởng, tôi sai rồi, có thể cho tôi thêm một cơ hội không? Cút. Còn không cút, ta sẽ điều tra ngươi cho kỹ. Vâng, hội trưởng. Gia chủ Lâm, bây giờ tôi tuyên bố ngài chính là hội trưởng thương hội Trung Nguyên. Đây là thư bổ nhiệm. Cảm ơn sự tín nhiệm của thương hội Trung Nguyên dành cho tôi. Tôi, Lâm Hải, nhất định sẽ không phụ lòng mong đợi. Gia chủ Lâm, cứ tự nhiên mà làm. Còn về những doanh nghiệp vô lương tâm, nên để chúng phá sản thì cứ phá sản đi. Diệp Phàm, mẹ ngươi đang ở trong tay ta. Ngươi muốn cứu bà ta thì lập tức cút đến đây chữa bệnh cho con trai ta. Nếu không con trai ta mất mạng thì để bà ta chôn cùng. Được, tôi sẽ đến ngay. Ngươi cứ đợi đấy. Diệp Phàm, có chuyện gì vậy? Không có gì. Ba cứ lo liệu việc ở đây trước đi. Mẹ tôi đâu? Ngươi cuối cùng cũng xuất hiện. Thuốc nổ sẽ phát nổ trong vòng nửa tiếng. Nếu nửa tiếng không chữa khỏi cho con trai ta thì hãy đi nhặt xác mẹ ngươi đi. Khốn nạn. Được, tôi chữa. Đừng giở trò. Long Nhi, con sao rồi? Ba, con khỏi rồi. Diêu Ngự Y, ngài xem Tiểu Long thế nào? Thật sự đã khỏi rồi sao? Mạch của Hạng thiếu gia đã bình thường, cơ thể đã không còn vấn đề gì nữa. Bây giờ có thể thả người rồi chứ? Thả người thì được. Chỉ cần ngươi có thể bước ra khỏi cửa nhà họ Hạng thì có thể thả người. Diệp Phàm, hôm nay ngươi mất mạng chắc rồi. Đây là hai cao thủ đến từ Tử Cấm Thành. Ngươi không phải rất giỏi đánh nhau sao? Để bọn họ chơi với ngươi. Ra tay. Các ngươi thân là Đới Đao thị vệ, vậy mà dám tự ý rời khỏi nhiệm sở. Sao ngươi biết chúng ta? Ngươi trẻ tuổi, ngươi cũng quá ngông cuồng rồi đấy. Ngươi có biết hậu quả của việc lấy mạng hoàng thân quốc thích không? Diệp Phàm, ta cảnh cáo ngươi, đây là người muội muội ta mang đến từ Tử Cấm Thành. Ngươi dám động vào nhà họ Hạng, ta diệt cửu tộc nhà ngươi. Ta xem ai to gan lớn mật như vậy, dám động đến cả họ Hạng ta. Cô đến thật đúng lúc. Chính là tên tiểu tử này, hắn ta suýt hại mất mạng con Phi Yến. Tên tiểu tử này coi thường quốc pháp. Nếu không tru sát hắn, về sau không biết bao nhiêu người sẽ mất mạng trong tay hắn. Người thật to gan, dám khi dễ người nhà họ Hạng ta. Quay người lại cho ta. Đế sư, mở to mắt ra mà nhìn cho kỹ. Đây là cô của ta, Tam Hoàng Phi. Ngươi còn dám ngông cuồng? Phi Yến, đừng nói nhảm với hắn, mau bắt hắn lại. Ngươi muốn bắt ta sao? Ngươi còn dám ngông cuồng như vậy, đúng là coi thường vương pháp. Ngươi câm miệng cho ta. Bái kiến đế sư. Cô, ngươi nói cái gì? Hắn là đế sư. Ngự y viện Diêu Quang Minh, bái kiến đế sư. Đại ca, còn không mau quỳ xuống tạ tội với đế sư. Đế sư khai ân, ta có mắt như mù, xin đế sư thứ tội. Mẹ tôi đâu rồi? Ở tòa nhà bỏ hoang phía nam thành phố.
Giang Đào, lập tức đến tòa nhà bỏ hoang phía nam thành phố, cứu mẹ tôi. Trên người bà ấy có bom, nhanh lên. Cả họ Hạng này ở Nam Cương hoành hành bá đạo, ỷ thế hiếp người, coi thường quốc pháp. Ta thân là đế sư, người nghĩ ta nên làm thế nào? Kính xin đế sư niệm tình tha thứ. Ta cam đoan, bọn họ về sau nhất định tuân kỷ thủ pháp. Tội lỗi mà bọn họ gây ra, nếu ta khoan dung, ngươi nghĩ ta công chính sao? Đế sư tha mạng, xin đánh Long Tiên. Đánh Long Tiên, trên đánh Hôn Quân, dưới đánh Giang Thần. Gặp người đánh Long Tiên như gặp quốc chủ. Họ Hạng, Hạng Sở Thiên, Hạng Kim Long, không nghĩ đến ơn nước, làm loạn một phương. Ta lấy danh nghĩa đế sư tru sát bọn chúng để chỉnh đốn triều cương. Cha, đại ca, giải quyết nhà họ Hạng, tài sản xung công. Diệp Phàm, ta và ngươi không đội trời chung. Mẹ, Tiểu Phàm, đế sư. Mẹ, con mau đi đi. Không đi thì không kịp nữa đâu. Sẽ không kịp đâu. Kéo. Thành công rồi. Mẹ, mẹ mau dậy đi. Mẹ, cứu hồn. Không sao rồi. Đế sư, họ Hạng thật đáng mất mạng. Kính xin đế sư hạ lệnh, lập tức thanh trừng Hạng thị nhất tộc. Hạng Sở Thiên đã bị ta xử tử rồi. Tịch thu gia sản của hắn, toàn bộ tài sản dung công quỹ. Bọn họ là tự làm tự chịu. Tiểu Phàm, cha con có thể gặp nguy hiểm. Là Lâm Đào bắt cóc mẹ đến đây. Con mau đi cứu cha đi. Giang Đào, có mặt, bắt Lâm Đào cho ta. Xử tử tại chỗ. Vâng. Tiểu Phàm ca ca, tới chưa? Tới rồi. Mở mắt ra đi. Tiểu Huyên, gả cho ta nhé.